지난 어제 우리 만나 뵙고 신앙의 가장 기본적인 것이 무엇인가 하는 것을 좀 나누기 시작했습니다. Và ngày hôm nay tôi muốn chia sẻ về chủ đề là điều gì quan trọng nhất trong đời sống đức tin của mình. 하나님께서는 우리를 하나님의 형상과 모양대로 창조하시고 Ban đầu chúng ta biết Đức Chúa Trời dựng nên chúng ta theo hình Ngài và theo tượng Ngài. 하나님과 깊은 관계 속에서 우리가 살아가게 하셨습니다. Đức Chúa Trời Ngài mong muốn là chúng ta ở trong một mối liên hệ mật thiết với Ngài. 모든 문제의 기본은 하나님과 관계입니다. Vậy thì mọi vấn đề nó đều liên quan đến mối quan hệ giữa chúng ta với Chúa. 우리가 누구와 관계하는지 따라 인생이 달라지는 것입니다. Và chúng ta để ý thấy rằng là khi chúng ta có một cái mối kết giao với ai thì cái đời sống của chúng ta cũng sẽ hướng theo như vậy. 하나님 우리를 하나님 형상과 모양대로 창조하시고 하나님과 관계하는 존재로 지으셨어요. Vốn dĩ Ngài tạo dựng chúng ta theo hình ảnh của Ngài, nên là Ngài muốn chúng ta có mối liên hệ mật thiết với Ngài. 우리가 하나님과 관계한다는 것은 굉장한 하나님의 은총과 축복입니다. Và khi chúng ta ở trong mối liên hệ với Ngài, chúng ta sẽ nhận lấy sự ban phước và ân điển lớn của Ngài. 여러분이 개인적으로 어떤 이 사회의 최고 지도자와 만나서 교제한다는 게 현실적으로 굉장히 어렵지 않습니까? Ví dụ như là khi mà chúng ta cảm thấy mình tự hào khi mình được gặp những cái bậc cầm quyền hay là những cái người ở trong bộ máy nhà nước, mình thấy là mình cũng rất tự hào khi được gặp những con người gọi là có địa vị trong xã hội như vậy. 근데 그분과 어떤 계기를 통해서 여러분이 아주 친밀한 관계가 형성됐다면 그 사람 인생이 완전히 새롭게 되는 거예요. Mình thấy là nếu như mình có một cái mối liên hệ, một cái mối quan hệ nào đó với những người có địa vị cao, thì chúng ta cũng thấy là đời sống của mình cũng được nâng lên một tầm mới. 한 나라의 최고 지도자를 만나는 것만 해도 인생에 굉장한 변혁이 일어나는 것인데 Vậy thì mình chỉ cần gặp được một người có địa vị ở trong xã hội, là một người có thể nói là đứng đầu một đất nước, thì đời sống của mình đã thay đổi rồi. 온 세상을 창조하시고 다스리는 만왕의 왕이신 하나님과 여러분이 관계하며 산다는 얼마나 특별한 삶의 변화가 있을까요? Vậy thì huống chi mình lại gặp gỡ một đấng toàn năng, là đấng tạo hóa, là đấng là vua của vạn vật này, thì đời sống của chúng ta sẽ thay đổi theo một hướng tích cực và tốt đẹp hơn biết là bao nhiêu. 관계는 이름을 부르면서 시작이 되는 것입니다. Thì mối quan hệ được bắt đầu khi chúng ta gọi tên đối phương. 그냥 지나치는 남녀 관계가 서로의 이름을 알고 이름을 불러주기 시작할 때 서로 간에 의미가 시작이 되는 것입니다. Ban đầu khi mà một cặp nam nữ trước khi quen nhau thì chỉ là những người xa lạ thôi, bước qua nhau thôi, nhưng mà sau khi đã biết tên nhau rồi, họ bắt đầu vào trong một quá trình là tìm hiểu lẫn nhau. 하나님이 여러분의 이름을 불러주시고 Vậy thì ban đầu Đức Chúa Trời cũng đã kêu gọi mỗi chúng ta. 여러분이 하나님의 이름을 부른다는 것은 특별한 관계가 시작이 됐다는 뜻입니다. Vậy thì khi mà Ngài đã gọi tên chúng ta rồi, có nghĩa là chúng ta với Ngài đang bắt đầu ở trong một mối liên hệ mật thiết. 하나님과 관계가 형성돼 사는 삶을 성경은 에덴 동산의 삶이라고 이야기하는 거예요. Vậy thì đời sống có một mối liên hệ mật thiết ban đầu, đó chính là giữa con người với Ngài ở trong vườn Eden. 하나님과 관계에 전혀 문제 없는 상태에서 사람은 에덴 동산에 살았습니다. Vậy Đức Chúa Trời Ngài đặt con người ở trong vườn Eden để sống một đời sống vui vẻ và hạnh phúc với Ngài và không gặp bất kỳ một vấn đề nào. 모든 부요와 Tất cả những sự trù phú, 모든 기쁨과 tất cả những niềm vui, 모든 사랑과 tất cả những tình yêu, 모든 자유와 và tất cả những sự tự do. 모든 만족과 행복함을 누리며 사는 상태, 그게 에덴 동산의 삶입니다. Vậy thì đời sống ở trong vườn Eden là một trạng thái sống vui vẻ và hòa hợp với tất cả mọi thứ. 그게 하나님과 관계 속에 살았던 최초의 사람의 모습이었어요. Đó là hình ảnh của những con người đầu tiên khi mà ở trong mối liên hệ mật thiết với Ngài. 뱀으로 가장한 사탄이 선악과를 따먹게 하는 죄를 범함으로 말미암아서 Nhưng mà bởi vì con người đã sa vào trong trước cám dỗ của Satan và đã ăn trái cấm, 하나님과 관계는 끊어졌습니다. và mối liên hệ với Ngài bị cắt đứt. 그때부터 우리는 삶의 문제가 생기기 시작한 것입니다. Và từ đó ở trong đời sống chúng ta xuất hiện những nan đề. 모든 부요가 끝났습니다. Những sự trù phú, những sự dư dật đó nó mất đi. 그래서 가난이 찾아온 Bắt 것입니다. đầu sự nghèo khó tìm đến. 모든 번성이 끝났기 때문에 Bởi vì tất cả mọi nguồn phước đều đã bị cắt đứt 질병이 rồi. 찾아온 것입니다. Bệnh tật sẽ tìm đến. 사랑이 끝났기 때문에
Bởi vì đã phạm tội, bởi vì đã 불안과 cắt đứt đi mối 두려움이 liên hệ với 생긴 Chúa. 것입니다. Có người ở trong sự sợ hãi, 생명의 근원 되신 하나님과 관계 끝났기 때문에 bởi vì họ đã cắt đứt mối liên hệ với Ngài. 우린 결국은 죽게 되는 Và 것입니다. kết cục của con người là sự chết. 이게 인생의 문제입니다. Và đó chính là tất cả những nan đề của con người phải đối diện sau khi phạm tội. 하나님은 자신이 창조한 사람을 여전히 사랑하시기 때문에 Nhưng mà Ngài vẫn yêu mến những con người là tạo vật đặc biệt mà Ngài đã dựng nên. 하나님과 관계를 다시 이어주시기를 원하셨어요. Và Ngài muốn rằng con người sẽ thiết lập lại mối liên hệ với Ngài. 그래서 하나님의 아들 예수님을 이 땅에 보내신 겁니다. Và đó là lý do mà Chúa sai con của Ngài là Chúa Giêsu đến trên đất. 우리가 예수님을 믿을 때에 Và khi chúng ta tiếp nhận và tin cậy vào Chúa Giêsu, 예수님이 하나님 아버지의 뜻을 이루신 하나님 아들로 오셨다는 걸 믿습니다. thì chúng ta tin rằng Chúa Giêsu là đến để thực hiện ý muốn của Đức Chúa Cha là Đức Chúa Trời. 예수님이 하신 모든 일과 예수님 하신 모든 말씀은 다 하나님의 뜻이었어요. Vậy tất cả những điều mà Chúa Giêsu đã làm, tất cả những điều mà Ngài đã dạy dỗ đều nói về ý muốn của Cha là Đức Chúa Trời. 예수님의 탄생부터 예수님 죽을 때까지 모든 일은 하나님의 뜻이었습니다. Từ lúc Ngài được sinh ra cho đến khi Ngài chịu chết và Ngài thăng thiên đều là ý định tốt lành của Đức Chúa Trời. 예수님이 마지막 십자가 지기 직전에 기도하신 내용이 무엇입니까? Cái nội dung mà Chúa Giêsu cầu nguyện trước khi Ngài chết là gì ạ? 내 뜻대로 마시고 아버지 원대로 되기 원합니다. Là nhưng không 그거였습니다. theo ý con mà theo ý Cha. 아버지 뜻대로 되기 원합니다. Chúa Giêsu cũng muốn rằng thực hiện mọi thứ theo ý muốn của Cha. 그리고 마지막 십자가에서 마지막 하신 말씀은 이거잖아요. 다 이루었다. Và cái lời Ngài nói cuối cùng khi Ngài trút hơi thở là mọi sự đã được trọn rồi. 무엇을 다 이루신 것입니까? Tất cả mọi sự đều đã được trọn rồi. 아버지께서 자신에게 주신 모든 사명, 뜻을 다 이뤘다는 뜻이에요. Cái câu đó có nghĩa rằng tất cả mọi sứ mạng, mọi nhiệm vụ mà Đức Chúa Cha đã giao cho Chúa Giêsu, Ngài đã làm xong rồi. 한 영혼 한 영혼을 찾아 하나님 앞에 돌아오게 하는 아버지의 뜻을 예수님은 다 이루셨어요. Ý muốn của Đức Chúa Cha chính là Chúa Giêsu phải chết để cứu rỗi từng linh hồn một, và Chúa Giêsu đã làm trọn được điều đó. 그 예수님을 하나님 아들로서 아버지 뜻을 이루신 분으로 여러분 믿을 때 여러분 다시 하나님과 관계가 다시 회복이 되는 것입니다. Và khi chúng ta tin rằng Chúa Giêsu chính là con của Đức Chúa Trời và Ngài đến để Ngài thực thi ý muốn của Cha, thì chúng ta sẽ có lại mối liên hệ với Ngài. 하나님 아버지와 관계가 회복되면 모든 게 회복이 Và 됩니다. khi mà chúng ta được phục hồi mối liên hệ với Ngài rồi thì tất cả mọi thứ khác cũng sẽ được phục hồi. 예수님이 비유로 누가복음 15장에 말씀하셨잖아요. Tại giống như Chúa Giêsu Ngài ví dụ ở trong Luca đoạn 15. 그 둘째 아들이 아버지를 떠나가지고 먼 나라에서 자기 나름대로 행복하게 살려고 했는데 Giống như những đứa con hoang đàn vậy à. Đứa con út thì muốn đòi bán tài sản và lấy tài sản. 허랑방탕하고 가진 것을 다 허비한 후에 Rồi bắt đầu ra ngoài ăn chơi. 다른 사람에게 붙여서 살았대요. Rồi bắt đầu đàn đúng. 붙여서 산단 말은 종이 돼서 산다는 뜻이에요. Đàn đúng rồi bắt đầu trở thành nô lệ, phải đi làm. 하나님을 떠나면 종이 되는 거예요. Và chúng ta cũng vậy, khi chúng ta rời bỏ Cha của mình thì chúng ta cũng chỉ trở thành một nô lệ mà 자유를 thôi. 잃어버리기 때문에 매여서 이리저리 하라는 대로 하며 살아야 됩니다. Bởi vì mình đánh mất đi cái thân phận vốn có của mình, nên là mình trở thành một nô lệ, ai bảo sao thì làm vậy. 그는 그래서 너무 힘들었어요. Rất là mệt mỏi, rất là cực nhọc. 돼지들과 함께 먹었어요. Bởi vì đã đánh mất đi mối liên hệ rồi. 돼지가 먹는 것을 먹는데도 Thậm chí muốn ăn những đồ ăn mà 자기의 줄임배를 채울 수가 없었습니다. con heo ăn nữa. 그가 생각해낸 길은 뭐였을까요? Về điều này chúng ta suy nghĩ được gì ạ? 아버지께로 돌아가야 되겠다. Lúc đó chỉ có thể nghĩ rằng là bây giờ mình phải về nhà Cha của mình thôi. 아버지께로 돌아가야 되겠다. Phải về nhà Cha của mình thôi. 그래서 아버지께로 돌아옵니다. Và đã bắt đầu quay trở về. 어떻게 됐을까요? Thì mọi chuyện sẽ như thế nào đây ạ? 아버지는 그를 반겨 안아주셨고 Người cha đã ôm lấy người con, 손에 가락지를 끼워주셨어요. đã mang đeo nhẫn cho người con, 그리고 신발도 신겨주셨습니다. mang giày cho con, 새 옷도 입혀주셨어요. mặc quần áo mới cho con. 다시 나의 잃어버린 아들이 돌아왔다고 아버지는 그 아들을 다시 아들로 맞아주셨습니다. Người cha ôm con và chào đón người con mình đã quay trở về. 아버지께 돌아왔을 때 그는 모든 것이 회복된 것입니다. Để khi quay trở về với Cha rồi thì tất cả mọi thân phận, mọi địa vị, những thứ đã đánh mất được phục hồi trở lại. 예수님은 우리를 아버지께로 돌아가는 길입니다. Và Chúa Giêsu chính là con đường để chúng ta quay trở lại nhà Cha.
예수님을 믿음을 통하지 않고는 아버지께로 돌아가는 길이 없습니다. Ngoài Chúa Giêsu ra thì không có con đường nào khác để dẫn chúng ta về với Cha được. 인생의 문제를 해결할 길이 없습니다. Không có một con đường nào để giải quyết mọi nan đề trong đời sống của chúng ta. 그래서 예수님 믿음을 통해서 우리 아버지께 돌아갈 수 있게 된 줄 믿습니다. Nhưng mà tôi tin chắc rằng thông qua danh của Chúa Giêsu là đấng duy nhất khi chúng ta có con đường để quay trở về. 그래서 예수님은 우리를 죄와 그리고 하나님과 관계 단절에서는 모든 비참함에서 구원해 주시는 유일한 분임을 우리가 믿을 때에 우리는 모든 것을 회복시키고 구원을 받습니다. Chúng ta vốn chỉ là một con người đã đánh mất đi mối liên hệ với Chúa, sống một đời sống rất là thảm hại, rất là cực nhọc. Nhưng khi mà chúng ta tin nhận Chúa rồi, và đó là con đường để chúng ta về với Cha và được phục hồi tất cả mọi thứ mà chúng ta đã đánh mất. 그래서 우리는 예수님을 그리스도로 믿는 거예요. Và đó là lý do chúng ta tin vào Chúa Giêsu chính là đấng Christ. 그리스도는 말은 구원자라는 뜻이에요. Và đấng Christ có nghĩa là đấng cứu rỗi, 구세주입니다. hay là Chúa cứu thế. 우리 문제를 해결해 주는 정말 그 구원자, 해답자 그런 뜻입니다. Là đấng ban cho chúng ta sự cứu rỗi. 성경은 바로 이것을 기록한 거예요. Và Kinh Thánh ghi lại tất cả những điều này. 요한복음 20장 31절 말씀을 한번 다시 Giăng đoạn 함께 20 câu 보겠습니다. 31 chúng ta cùng xem. 오직 이것을 기록함은 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 하며 또 너희로 믿고 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려 함이니라. Nhưng các việc này đã chép để cho các ngươi tin rằng Đức Chúa Giêsu là đấng Christ, tức là con Đức Chúa Trời, để khi các ngươi tin thì nhờ danh Ngài mà được sự sống. 성경이 기록되어진 것은 예수님의 행하심과 예수님 하신 말씀이 기록됐는데요. Kinh Thánh ghi lại tất cả những lời giảng dạy của Chúa Giêsu, cũng ghi lại về những điều mà Ngài đã làm. 성경이 기록한 목적은 예수님이 하나님의 아들 그리스도이심을 믿고 우리가 생명을 얻게 하는 게 목적이라는 Và vậy thì 겁니다. mục đích ghi lại những điều này là để chúng ta tin rằng Chúa Giêsu là đấng Christ, là con của Đức Chúa Trời, để chúng ta nhờ danh đó mà được sự sống đời đời. 그래서 예수님이 3년 동안 막 안전병기도 일으키고 소경도 눈뜨게 하시고 죽은 자도 살리고 그래 예수님이 천국의 복음을 막 전하시고 나서 제자들에게 이제 묻는 거예요. Trong suốt cái quá trình mà Ngài thi hành chức vụ trên đất, Ngài chữa lành người bại liệt, Ngài chữa lành người mù, Ngài cứu kẻ chết sống lại, Ngài giảng dạy. Và cứ như thế Ngài đã hỏi các môn đồ của Ngài: 내가 행하는 거 내가 말하는 걸 다 너희가 보고 들었는데 các con đã thấy, đã nghe những điều mà ta đã làm. 내가 누군 것 같으냐 내가 Vậy thì các con nói ta là ai? 너희는 나를 누구라고 생각하느냐 Các con nói ta là ai? 물었어요. Ngài đã hỏi như vậy. 사람들은 예수님을 선지자 중에 하나라고 생각했어요. Những người khác họ nghĩ Chúa Giêsu cũng là một trong những tiên tri thôi. 근데 베드로가 정답을 말합니다. Nhưng mà riêng Phi-e-rơ đã trả lời câu trả lời chính xác nhất. 예수님은 그리스도이십니다. Ngài là đấng Christ, 예수님은 하나님 아들이십니다. con Đức Chúa Trời hằng sống. 정답 그랬어요. Và đó chính là đáp án đúng. 그렇습니다. 예수님은 그리스도시고 하나님 아들이시라는 그거를 믿게 하려고 그동안에 수많은 표적과 기적 그리고 수많은 말씀을 하신 것입니다. Để chứng minh được rằng Ngài đúng là đấng Christ, là con Đức Chúa Trời, thì Chúa Giêsu đã giảng dạy rất nhiều, cũng thi hành nhiều phép lạ. 근데 그 믿음의 고백이 너무 중요해요. Cái việc mà chúng ta xưng nhận đức tin của mình nó cũng rất quan trọng. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님 아들이라고 믿는 믿음의 고백 위에 주님의 교회는 세워집니다. Khi mà chúng ta xưng nhận rằng Ngài là đấng Christ, là con của Đức Chúa Trời hằng sống, thì Ngài hứa rằng là Ngài sẽ xây dựng hội thánh Ngài trên vầng đá này. 교회는 사람들이 모인 곳이 아니에요. Hội thánh không chỉ là tập hợp của những con người mà thôi. 교회는 예수님의 몸입니다. Nhưng mà hội thánh chính là thân thể của đấng Christ. 교회는 예수님의 몸이라는 게 굉장히 중요한 참 진리입니다. Đây chính là chân lý rất quan trọng. Hội thánh chính là thân thể của đấng Christ. 예수님은 교회 머리시지 않습니까? Và Chúa Ngài là đầu của hội thánh. 우리 모두는 교회 몸이에요. Chúng ta đều là thân thể. 여러분 머릿속에 있는 생각을 어떻게 표현하십니까? Vậy thì khi mà cái đầu có suy nghĩ thì cơ thể sẽ thực 몸으로 hiện. 표현하는 거예요. Thì cơ thể mình sẽ có trách nhiệm là thực hiện theo những điều đã suy nghĩ trong đầu. 우리 교회가 어떤 행동을 하고 어떤 모습을 보이는 게 세상 사람들은 바로 예수님을 여러분을 통해서 보는 거예요. Rõ ràng là thông qua cái hành động của hội thánh, thông qua những việc làm của quý vị, mà những người bên ngoài họ nhìn thấy chúng ta và họ nhận biết Chúa Giêsu chúng ta là ai. 여러분 우리 교회가 가지고 있는 권세가 대단합니다. Chúng ta phải biết rằng hội thánh chúng ta nhận được quyền phép của Ngài. 음부의 권세를 이길 수가 있어요. Đến mức độ mà các quyền lực của âm phủ không thể nào thắng được hội thánh đó. 음부의 권세가 무엇입니까? Các quyền lực của âm phủ là gì đây ạ?
세상 임금 마귀의 모든 세력을 là 말하는 ma 거예요. quỷ là tất cả những quyền lực là vua chúa của thế gian. 모든 귀신들, 모든 세상의 영들을 말하는 Là 거예요. nói về tất cả các thần ở trên thế gian, các Yes. linh ở trên thế gian này. 예수 이름으로 모인 교회가요, 그 음부의 권세를 이길 수 있습니다. Và thì khi mà những con người tin Chúa tập trung lại là một hội thánh thì quyền lực của âm phủ cũng không thể nào chiến thắng được hội thánh đó. 믿으십니까? Chúng ta có tin vào điều này không ạ? 여러분이 믿음을 가지고 예수 이름으로 기도하면 예수님 말씀하시기를 더러운 귀신이 떠나간다 그랬어요. Khi chúng ta nhân danh Chúa, chúng ta cầu nguyện thì những linh gian ác ma quỷ nó cũng sẽ phải rời đi. 그리고 너희가 내 이름으로 무엇이든 구하면 다 이루게 될 거라고 Và Ngài cũng 그랬어요. hứa rằng hệ các ngươi nhân danh ta mà cầu xin bất cứ điều gì, ta sẽ làm cho. 예수 이름으로 기도하면 모든 일이 다 이루어진다. 이걸 다른 말로 천국 열쇠를 너에게 준다 이렇게 하신 Vậy 거예요. thì nói khác đi, khi mà các ngươi nhân danh ta cầu xin bất cứ điều chi ta sẽ làm cho, có nghĩa là chúng ta đang nắm giữ chìa khóa của thiên đàng. 여러분이 모여서 예수 이름으로 함께 기도하면 무엇이든지 원하는 대로 얻을 수 있다고 주님이 Và 약속하셨습니다. Ngài hứa rằng khi chúng ta nhân danh Ngài cầu xin bất cứ điều gì, Ngài sẽ làm cho. 하나님의 보물 창고에는 없는 게 없어요. Và đối với Ngài thì không gì là Ngài không có cả. 네, 아기를 못 낳는 이 신혼부부에게 아기를 줄 수 있는 태문도 거기 있습니다. Ngài là đấng có quyền năng để mở tử cung ra và Ngài đặt bông trái vào đó. Và người đó có thể sinh con được và cái quyền đó cũng thuộc về Đức Chúa Trời. 가난해서 정말 힘들게 사는 자에게 축복의 열쇠도 거기 있습니다. Và Ngài cũng có đủ quyền năng để khiến một người sống một đời sống nghèo khó trở nên dư dật và giàu có. 모든 문제의 열쇠를 바로 천국에 하나님이 다 준비해 Và 놓으셨어요. Đức Chúa Trời Ngài đã chuẩn bị mọi thứ trên thiên đàng rồi và Ngài đã giữ cái chìa khóa đó. 여러분이 예수 이름으로 기도하면 되는 것입니다. Quý vị phải nhớ rằng khi quý vị nhân danh Chúa Giêsu, quý vị cầu nguyện thì sẽ được. 믿음을 가지면 진짜 이제 믿음대로 이제 기도하면 되는 것이죠. Nếu chúng ta có đức tin, chúng ta cầu nguyện, chắc chắn là điều đó sẽ được ứng nghiệm trên đời sống của chúng ta. 근데 예수님이 이제 제자 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들입니다. 이렇게 고백을 했지 않습니까? Vậy thì tại sao Phi-rơ lại xưng nhận được rằng Chúa chính là Đấng Christ, là con của Đức Chúa Trời? 근데 예수님이 하나님의 아들 그리스도라고 제자 베드로가 고백하는 그 시간부터 예수님 비로소 자신이 십자가에 죽을 것과 죽었다가 살아날 것을 말씀하기 시작하십니다. Ngay từ khi mà Phi-rơ xưng nhận cái điều này với Ngài thì Ngài đã bày tỏ cho các môn đồ biết về việc Ngài sẽ chịu khổ, chịu chết trên thập tự giá và sống lại như thế nào. 하나님의 아들로서 아버지의 보냄을 받아서 아버지의 뜻을 이루는 일들, 그리고 그리스도로서 우리를 구원하시는 일을 위해서 예수님이 하셔야 정말 해야 될 일이 뭔가 하면 십자가에 죽는 일과 죽었다가 살아나는 일이기 때문입니다. Và Ngài cho biết là cái trọng tâm, cái điều quan trọng nhất khi mà đến trên đất này đó là phải chết và Ngài sống lại để làm công tác cứu chuộc cho nhân loại, và Ngài đã bày tỏ điều này cho các môn đồ của Ngài biết. 예수님이 이렇게 처음 나타나셨을 때 세례 요한이 예수를 보고 이렇게 말합니다. 보라, 저는 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이다 그랬어요. Khi mà Chúa Giêsu ban đầu xuất hiện thì Giăng Báp-tít đã nói rằng kìa đấng cất tội lỗi của thế gian, là chiên con của Đức Chúa Trời. 세상 모든 사람의 죄를 지고 결국은 속죄의 양으로 죽으시러 예수님이 오셨다는 뜻이잖아요. Vậy có nghĩa rằng là Giăng ý thức được rằng là đấng này đấng sẽ đến, Ngài chính là chiên con làm của lễ chuộc tội cho nhân loại. 구약의 제사에서 그 희생의 제물이 죽을 때 우리 죄가 용서를 받습니다. Và thời cũ thì mình biết khi mà phạm tội thì mình phải dâng con sinh tế lên để làm lễ, và cứ thế tội lỗi chúng ta được tha. 죄는 피 흘림 죽음을 통하지 값을 치르지 않으면 절대 용서가 되지 않습니다. Và Kinh Thánh cũng ghi là rất rõ ràng, không có sự đổ huyết thì không có sự tha tội. 누군가가 대신 죽든지 자기가 죽든지 그래야 죄는 사라지는 거예요. Vậy thì có nghĩa là một là chúng ta phải có một thế thân nào đó chết thay chúng ta, hoặc là chúng ta phải chết thì tội đó mới được tha. 구약에는 양이나 염소나 소가 우리 대신 죄값을 지고 죽었지 않습니까? Vậy thì vào thời cựu ước thì họ sử dụng những con chiên, những con dê hay những con bò để có thể làm của lễ chết thay cho mình. 예수님이 바로 저와 여러분 모든 죄를 짊어지고 그리고 그 죄를 사하시기 위해서 죽으시러 오셨지 않습니까? Nhưng mà Chúa Giêsu là chiên con đã đến và đã gánh mọi tội lỗi và đã chết thay chúng ta và toàn bộ nhân loại. 그게 바로 십자가입니다. Và đó là cái chết ở trên thập tự giá. 십자가에서 예수님이 죽으셔야
Ngài phải thực sự chết trên thập tự giá 저와 여러분의 모든 죄는 용서가 되고 thì tôi và quý vị mới được tha tội 하나님과의 끊어진 관계가 다시 và 연결이 chúng 될 ta 수 mới 있기 được 때문에 phục hồi lại mối liên hệ với chúng ta với Đức Chúa Trời ở trong ân điển Ngài. 예수님은 그리스도로 십자가에 죽으신 거예요. Ngài là Đấng Christ đã phải chết trên thập tự giá như vậy. 그리고 우리가 그리스도를 믿는다 그럴 때는 바로 나의 죄를 위해서 십자가에서 내 대신 피 흘려 죽으신 분이시구나. 그래서 그 죽으심으로 나를 구원하신 분이시구나를 믿는 것입니다. Vậy thì khi chúng ta nói chúng ta tin Chúa Giêsu, có nghĩa rằng chúng ta tin Ngài đúng là Đấng Christ, là con Đức Chúa Trời và Ngài cũng là Đấng đã chết trên thập tự giá đổ huyết ra, và bởi sự đổ huyết đó mà chúng ta được tha tội, được cứu rỗi, được phục hồi lại mối liên hệ. 근데 거기서 끝난 거 아니고요. 예수님 죽었다가 다시 살아나신다고 말씀하셨어요. Nhưng mà Ngài nói rằng không chỉ là Ngài chết thôi nhưng Ngài sẽ sống lại. 예수님의 십자가가 참 중요한데요. 예수님의 부활은 더 중요해요. Thực ra cái sự chết của Ngài trên thập tự giá rất quan trọng, nhưng mà cái sự phục sinh có thể nói rằng nó quan trọng hơn. 사람이 죄를 용서받은 데서 끝난 게 아니라 하나님 앞에 나아갈 수 있는 자격을 얻는 것이 중요한 거잖아요. Cái điều được tha thứ nó cũng quan trọng, nhưng mà vấn đề là chúng ta phải phục hồi lại cái tư cách, cái thân phận của mình để mình có thể đối diện với Đức Chúa Trời. Điều đó quan trọng hơn. 예수님의 십자가는 우리 죄를 사함을 뜻한다면 예수님의 부활은 우리를 의롭게 하시고 하나님의 은혜 보좌 앞에 나아갈 수 있는 자격을 주는 거예요. Vậy thì nếu nói như sự chết của Chúa Giêsu đem lại sự tha thứ cho chúng ta, thì sự phục sinh của Ngài đem lại cho chúng ta cái tư cách để chúng ta có thể đến trước mặt Đức Chúa Trời ở trong ân điển. 의롭게 된다라는 뜻은 죄를 깨끗이 씻음 받아서 거룩하게 된다라는 의미도 Và 있지만 Ngài khiến chúng ta được nên thánh, được trong sạch. 의롭게 된다는 것은 죄책감이나 정죄감이 이제 더 이상 없이 하나님의 은혜 보좌 앞에 나아가는 자격을 얻었다는 뜻이에요. Cái sự nên thánh trong sạch ở đây không có nghĩa là chúng ta hoàn toàn được sạch tội, chúng ta vô tội, nhưng mà Ngài ban cho chúng ta một chiếc áo công bình để chúng ta khoác lên, để mạnh dạn đến với trước ngai Đức Chúa Trời. 그래서 예수님은 내가 죽을 것과 다시 살아날 것을 말씀하시기 시작한 Vậy 거예요. thì Ngài nói rằng Ngài sẽ chết và Ngài sẽ sống lại. 구약에서 이 죄를 지은 사람을 대신해서 이 양이나 소나 염소가 대속물로 죽음을 당했습니다. Vậy thì thời Cựu Ước khi mà có người phạm tội sẽ sử dụng những con sinh tế giống như là con chiên, con bò hoặc con dê. 그것은 하나의 지은 죄에 대한 용서가 됐어요. Và khi mà chúng ta dâng một con sinh tế thì sẽ được tha thứ một tội. 근데 사람이 죄를 밥 먹듯이 매일 짓지 않습니까? Nhưng mà tội lỗi của con người thì một ngày không biết bao nhiêu và cứ lặp đi lặp lại như vậy. 그렇게 죄를 지으려면 양을 잡고 소를 잡고 염소를 잡아야 했어요. Có mỗi lần mà phạm tội là phải bắt một con chiên, con dê hoặc là con bò. 가난한 사람은 비둘기라도 목을 비틀었어야 됩니다. Rồi thậm chí là con bồ câu, chim bồ câu. 그러니까 매일같이 피를 흘리는 일을 자기 때문에 누군가 죽는 거예요. Thì mỗi ngày đều có những cái con vật phải chết vì tội lỗi của mình. 사람들이 죄 때문에 그 짐승의 피가 강물처럼 흘러가야 됐어요. Thậm chí đến mức độ mà vì tội lỗi của dân sự mà dòng sông trở thành dòng sông máu luôn, bởi vì cái con sinh tế đổ huyết quá nhiều. 근데 예수님은 십자가에서 우리 모든 사람의 과거와 현재 미래 모든 죄를 완전하게 씻어주는 대속의 제물이 되셨습니다. Nhưng mà Chúa Giêsu lại trở thành con sinh tế hoàn hảo nhất và trọn vẹn nhất. Ngài đủ quyền năng để tha thứ những tội lỗi ở trong quá khứ, ở hiện tại và cả tương lai cho toàn bộ nhân loại. 이게 영원한 속죄입니다. Ngài chính là con sinh tế đời đời, là của lễ đời đời. 다시 속죄할 대속물이 필요 없는 완전한 속죄입니다. Ngài là của lễ trọn vẹn nhất, có nghĩa là đã không cần một con sinh tế nào khác nữa. 예수님이 나는 성김을 받으려 함이 아니고 성기려 하고 내 생명을 대속물로 주려 왔다 하고 말씀하셨습니다. Ngài bảo là Ngài đến không phải để người ta hầu việc, nhưng đặng đến hầu việc con người. 바로 그 대속물이란 말이 다른 사람의 죄를 대신하여 당신이 책임을 지고 죽는 바로 그런 희생의 제물이 된다는 Thì 뜻입니다. Ngài trở nên một con sinh tế, Ngài đã hy sinh vì tội lỗi của nhân loại. 예수님께서 이렇게 십자가에 죽으시고 그리고 부활하심을 통해서 우리의 삶이요 처음 에덴 동산의 삶처럼 회복이 되게 됩니다. Vậy thì khi mà Ngài đã chết, đã sống lại thì chúng ta nhận được sự tha thứ, được phục hồi, thì đời sống chúng ta quay lại với trạng thái được vui hưởng mọi ân điển và phước lành ở trong vườn Eden. 이걸 요한복음 10장에서 예수님이 양과 그 목자의 비유를 통해서 Và 말씀하셨습니다. ở trong Giăng đoạn 10 câu 11.
도둑이 오는 것은 도둑질하고 죽이고 멸망시키려는 것뿐이요 내가 온 것은 양으로 생명을 얻게 하고 더 풍성히 얻게 하려는 것이라. 나는 선한 목자라. 선한 목자는 양들을 위하여 목숨을 버리거니와. Kẻ trộm chỉ đến để cướp, giết và hủy diệt, còn ta đến hầu cho chiên được sự sống và sự sống dư dật. Ta là người chăn hiền lành, người chăn hiền lành vì chiên mình mà phó sự sống mình. 여기 보니까 예수님은 선한 목자로 비유가 됐어요. Ở đây Ngài ví Ngài như là người chăn hiền lành. 선한 목자는 양들에게 풍성한 생명을 주려고 자기 목숨을 버리는 목자랍니다. Vì chiên mình mà phó sự sống. 예수님께서 저와 여러분의 풍성한 생명을 주시려고 선한 목자로서 목숨을 십자가에서 주신 거예요. Ngài giống như người chăn hiền lành, Ngài đến với chúng ta là những con chiên của Ngài và Ngài đã hóa sự sống Ngài cho chúng ta. 여러분이 정말 예수를 믿으면 예수님을 통해서 선한 목자 되신 예수님이 여러분의 삶을 풍성하게 하실 거예요. Nếu thực sự chúng ta tin Ngài là Chúa Giêsu, Ngài là đấng chăn hiền lành, thì đời sống ta thấy rằng mình sẽ được biến đổi, sẽ sống một đời sống dư dật hơn. 그 풍성한 삶이 다른 말로 하면 에덴 동산에서의 삶입니다. Đời sống dư dật hơn có nghĩa là chúng ta phục hồi lại cái đời sống vui vẻ và hạnh phúc ở trong vườn Eden. 그게 출애굽에서는 바로 젖과 꿀이 흐르는 가나안 땅에서 삶입니다. Và giống như thời Cựu Ước thì đây chính là một vùng đất đượm sữa và mật. 이런 예수님이 십자가에 죽으실과 부활에 대한 말씀이 이사야서 53장에 잘 예언으로 말씀되고 있습니다. Và Chúa Giêsu Ngài cũng tiên báo trước rằng Ngài sẽ chịu khổ và chịu chết và sẽ sống lại ở trong Ê-sai đoạn 53. 이사야 53장 4절부터 말씀을 제가 좀 읽겠습니다. 4절부터. Tôi sẽ đọc từ câu 4. 그는 실로 우리의 질고를 지고 우리의 슬픔을 당하였거늘 우리는 생각하기를 그는 징벌을 받아 하나님께 맞으며 고난을 당한다 하였노라. Thật người đã mang sự đau ốm của chúng ta, đã gánh sự buồn bực của chúng ta, mà chúng ta lại tưởng rằng Ngài đã bị Đức Chúa Trời đánh, đập và làm cho khốn khổ. 그가 찔림은 우리의 허물 때문이요 그가 상함은 우리의 죄악 때문이라. 그가 징계를 받음으로 우리는 평화를 누리고 그가 채찍에 맞음으로 우리는 나음을 받았도다. Những người đã vì tội lỗi chúng ta mà bị vết, vì sự gian ác chúng ta mà bị thương, bởi sự sửa phạt người chịu chúng ta được bình an, bởi lần roi người chúng ta được lành bệnh. 우리는 다 양 같아서 그릇 행하여 각기 제 길로 갈거늘 여호와께서는 우리 모두의 죄악을 그에게 담당시키셨도다. Chúng ta thấy đều như chiên đi lạc, ai theo đường nấy, nhưng Đức Giê-hô-va đã làm cho tội lỗi của hết thảy chúng ta đều chất trên người. 예수님께서 세례를 받을 때 하늘이 열렸습니다. Khi mà Chúa Giêsu chịu phép báp têm thì cái tầng trời đã mở ra và có tiếng phán rằng 하나님의 음성이 들렸어요. đã có tiếng phán từ trời rằng 이는 내 사랑하는 아들이요 내 đây là con 기뻐하는 yêu dấu của 자로다. ta, đẹp lòng ta mọi đàn. 이는 내 사랑하는 아들이요 내 기뻐하는 자로다 말씀하셨어요. Ngài nói rằng này là con yêu dấu của ta, đẹp lòng ta mọi đàn. 하나님 아버지 사랑하는 아들이라는 뜻은 바로 하나님의 아들로 세상에 보내심을 받은 자라는 뜻입니다. Con yêu dấu của ta có nghĩa là Đức Chúa Giêsu, Ngài là đứa con của Đức Chúa Trời sai đến thế gian. 그리고 두 번째는 내 기뻐하는 자라고 하신 뜻은 하나님 아버지의 기쁘신 뜻을 이루신 바로 고난받는 종으로 우리 대신하여 십자가에 죽으실 것에 대한 말씀이에요. Còn cái khúc mà đẹp lòng ta mọi đàn có nghĩa là Ngài đã đến để thực hiện trọn vẹn ý muốn của Cha bằng cách chịu khổ, chịu chết, và Ngài là đấng gánh thay tội cho toàn bộ nhân loại. 우리의 질고, 우리의 슬픔, Tất cả những sự đau khổ, những nỗi buồn, 우리의 허물과 우리의 죄악, tất cả những sự trống rỗng, những tội lỗi, 그 모든 것을 대신해서 그분이 십자가에서 죽으심으로 우리를 다시 용서하실 것에 대한 Ngài đã 말씀이죠. đến để gánh thay tất cả những điều đó để cho ông ta được sự tha thứ. 우리 모든 죄악을 그에게 담당시켰다는 말은 모든 죄의 책임을 그분에게 다 하나님이 짊어지게 하셨다는 뜻이에요. Thì có nghĩa là cái trách nhiệm chúng ta đáng lẽ là mình phải chịu phạt, chịu chết vì tội lỗi, nhưng mà mọi trách nhiệm đó, mọi hình phạt đó thì Chúa Giêsu đã gánh thay chúng ta rồi. 우리 죄를 우리가 담당하면 죽어야 되는 거잖아요. 근데 Nếu như 우리 chúng ta chịu hình phạt cái tội lỗi của mình thì mình chắc chắn phải chết. 근데 하나님 우리 죄를 예수님 앞에 넘겨가지고 예수님이 그 죄를 위해서 죽게 하심으로 우리를 용서하신 Nhưng 것입니다. mà Đức Chúa Trời lại cất tội lỗi đó của chúng ta và đặt qua Chúa Giêsu và Chúa Giêsu phải chết. 단지 죄를 용서하는 정도가 아니라 Không chỉ là một cái sự tha thứ bình thường,
에덴 동산의 모든 풍성한 생명을 누리는 삶을 다시 회복시켜 주신 것입니다. Nhưng mà điều quan trọng là chúng ta sẽ được phục hồi để sống lại một đời sống ở trong vườn Eden. 예수님이 십자가를 지시기 위하여 예루살렘으로 올라가시면서 예수님이 제자들에게 당신이 올라가면 바로 고난을 받아 죽을 것이고 그리고 죽었다 살거나 살아날 것이다 이렇게 말씀하셨습니다. Khi mà Ngài về Jerusalem để Ngài chịu chết thì Ngài cũng nói với các môn đồ rằng Ngài sẽ chịu khổ, sẽ chịu đánh, chịu đập và Ngài sẽ chết và Ngài sẽ phục sinh. 하나님 아들 예수님께서 왜 십자가를 지셔야 하고 예수님이 왜 부활해야 되는지에 대한 말씀을 아까 제가 말씀드린 것처럼 바로 그런 이유 때문입니다. Lý do tại sao Ngài phải đến phải chết thì lúc nãy tôi đã giải thích cho quý vị rồi. 로마서 4장 25절을 제가 한번 읽어보겠습니다. Ở trong Roma 로마서 4장 Đoạn 4, 25절. câu 25. 25절. 네. 예수는 우리 범죄한 것 때문에 내줌이 되고 또한 우리를 의롭다 하시기 위하여 살아나셨느니라. Ngài đã nộp vì tội lỗi chúng ta và sống lại vì sự xưng công bình của chúng ta. 우리의 범죄한 죄를 용서하기 위해서 예수님께서 십자가에 내어 주심이 되고 우리를 의롭다 하시기 위해서 예수님은 살아나셨다, 부활하셨다 말씀하십니다. Ngài cũng nói rằng là Ngài sẽ sống lại từ trong cái chết. 예수님의 십자가의 죽으심과 예수님의 부활은 우리 기독교 신앙의 핵심입니다. Vậy thì ở trong Cơ Đốc giáo của chúng ta, cái trọng tâm quan trọng nhất là Chúa Giêsu đã chết và Ngài đã phục sinh. 로마서 5장에 보면 12절부터 예수님의 죽으심 그것이 우리에게 어떤 결과를 또 만들어주는지 예수님께서 사시는 내용 자체가 어떤 결과를 주는지에 대한 말씀을 이렇게 잘 설명하고 있어요. Ở trong Roma đoạn 5 từ câu 11 giải thích cho chúng ta biết được rằng là những cái điều lợi ích khi chúng ta nhận được khi mà Ngài chết và Ngài phục sinh là gì. 이 말씀을 보면 한 사람으로 말미암아 죄가 세상에 들어오고 Ở trong câu 12, cho nên như bởi một người mà tội lỗi vào trong thế gian, 죄로 말미암아 사망이 들어왔나니 lại bởi 이러므로 tội lỗi mà có sự chết. 이와 같이 모든 사람이 죄를 지었으므로 사망이 모든 사람에게 이르렀느니라. Thì sự chết đã trải qua trên hết thảy mọi người như vậy vì mọi người đều đã phạm tội. 처음 사람 아담이 범죄함으로 모든 사람이 죄를 짓게 되고 그로 말미암아 우리가 죽음에 이르게 됐다는 말씀을 하는 거예요. Vậy thì giải thích chúng ta hiểu rõ ràng là bởi tội lỗi của một người ban đầu là Adam mà chúng 저와 ta ở trong sự chết. 저와 여러분이 아담의 죄를 짓지는 않았지만 아담이 범죄한 것 때문에 우리는 그 아담의 허리에서 나온 자로서 범죄자가 된 겁니다. Chúng ta có nghĩ rằng là mình sinh ra mình chưa làm gì gian ác thì mình chưa có tội, nhưng mà chúng ta được sinh ra bởi dòng dõi của Adam thì chúng ta cũng mang lấy cái nguyên tội đó. 한 사람의 범죄함으로 모든 사람이 죄인이 됐다고 말씀하고 있어요. Kinh Thánh ghi lại rất rõ bởi tội lỗi của một người thôi mà tội lỗi đã vào trong thế gian. 근데 이 아담은 오실자의 표상입니다. Vậy thì Adam giống như là cái hạt giống ban đầu. 아담 한 사람이 범죄함으로 모든 사람이 범죄한 원리처럼 Giống như cái nguyên lý vậy, khi mà một người là Adam phạm tội thì thế gian cũng bắt đầu ở trong tội lỗi. 한 분 예수님의 의로우신 분을 통해서 우리 모든 사람이 의롭게 되는 것입니다. Thì cũng bởi sự chết của một đấng mà chúng ta tất cả đều được tha tội. 우리 개인적으로 죄를 지어서 죄인이 되는 원리도 있지만 우리는 아담 안에서 태어났기 때문에 다 죄인이에요. Bởi vì chúng ta sinh ra là dòng dõi của Adam thì chúng ta đều là tội nhân. 우리가 예수를 하나님 아들 그리스도 믿게 될 때 우리는 예수님께 속한 사람이 되면서 우리는 의인이 됩니다. Nhưng mà khi chúng ta tin Chúa Giêsu rồi thì chúng ta không còn là dòng dõi về thuộc thể giống như Adam nữa, nhưng mà chúng ta thuộc vào Chúa Giêsu là một dòng dõi mới. 우리 개인의 행위가 아니라 우리가 어디에 소속되는지 우리 운명이 정해진다는 뜻이에요. Thì mình thấy là mình thuộc về nơi nào thì nơi đó sẽ quyết định cái số phận của đời sống chúng ta. 사람이 육체와 영을 가지고 있지 않습니까? Thì có người chúng ta có thuộc thể lẫn thuộc linh. 육체를 따라 사는 사람은 육에 속한 사람이고 반드시 죽음을 당합니다. Nếu chúng ta cứ sống theo xác thịt như vậy thì chúng ta chắc chắn sẽ nhận lãnh sự chết. 예수를 믿음을 통해서 영에 속한 사람이 될 때 우리는 모든 죄를 용서함 받고 우리는 의롭게 되는 것입니다. Nhưng mà chúng ta tin nhận Chúa, chúng ta thuộc về Ngài, là chúng ta là tương giao với Ngài về mặt thuộc linh thì chúng ta được xưng là công bình, được cứu, được sự sống đời đời. 한 사람 아담이 죄를 지음으로 모든 사람이 죄인이 되고 정죄를 당하고 심판을 받아 죽는 것처럼 Thì giống như là bởi Adam, một người mà tội lỗi vào trong thế gian và có người đều bị phán xét.
한 분 예수님께서 십자가의 죽으심과 부활하심을 통해서 우리는 완전한 속죄를 얻고 의로움을 받고 우리는 영생을 얻는 자가 되는 것입니다. Nhưng mà chỉ một đấng duy nhất là con Đức Chúa Trời là Chúa Giêsu đã chết thay cho tội lỗi của chúng ta, thì chúng ta tin Ngài, chúng ta được tha thứ, được xưng công bình và nhận lãnh sự sống đời đời không bao giờ bị mất đi. 여러분, 십자가의 죽으심과 예수님의 부활하심은 그래서 너무나 중요한 거예요. Vậy thì chúng ta thấy rằng cái sự chết và sự sống lại của Chúa Giêsu rất quan trọng đối với chúng ta. 예수를 믿고 나서도 우리가 실수하고 넘어질 때가 있습니다. Mà mặc dù chúng ta tin Chúa Giêsu rồi nhưng rất nhiều lúc chúng ta cứ bị vấp ngã. 그럼 우리가 마음이 고민이 되는 거예요. Nhưng mà bởi vì chính Ngài, bởi vì đức tin chúng ta gìn giữ nên Ngài chúng ta vẫn được xưng là công bình. 예수를 믿는 사람이 이러면 안 되는 건데 내가 왜 이렇게 했을까 후회를 하게 됩니다. Xưng công bình ở đây có nghĩa là chúng ta có cái sự ăn năn, có cái sự hối lỗi. Chúng ta ý thức được rằng mình là con của Chúa, mình làm như vậy là không được. 로마서 8장에 참선한 자 사탄이요 와서 야 너는 그리스도인이 아니야. 너 죄 짓는 거 보니까 너는 그리스도인 아닌 게 틀림없어. 라며 우리를 정죄합니다. Ma quỷ lúc nào nó cũng kiện cáo, nó định tội chúng ta. Tại sao chúng ta là con cái của Chúa mà chúng ta lại làm như vậy? 아까 제가 말씀을 드렸잖아요. 사람이 의롭게 되는 게 나의 의로운 행위 때문에 되는 게 아니라 내가 예수님께 속하기 때문에 내가 죄를 용서받고 의롭게 되는 거라고요. Giống như lúc nãy tôi đã giải thích cho quý vị rồi, cái việc chúng ta được trở nên công chính không có nghĩa là chúng ta hoàn toàn vô tội, nhưng chỉ đơn giản chúng ta được mặc chiếc áo của sự công bình đó thôi. 죄인됨이 죄를 지어서 죄인 된 게 아니라 내가 아담의 후손으로 태어났기 때문에 죄인이 된 겁니다. Và cái việc phạm tội cũng vậy, chúng ta là tội nhân không phải bởi vì chúng ta đã phạm tội, nhưng mà bởi vì chúng ta được sinh ra từ dòng giống phạm tội là Adam nên chúng ta cũng là tội nhân. 그래서 죄를 밥 먹듯이 짓는 거예요. Và cứ thế, bởi vì chúng ta là tội nhân nên mình cứ liên tục lặp đi lặp lại cái tội của mình. 죄를 지어서 죄인이 된 게 아니고 죄인으로 태어났기 때문에 죄를 짓는 거예요. Không phải bởi vì chúng ta phạm tội mà chúng ta là tội nhân, nhưng bởi vì chúng ta được sinh ra từ một tội nhân nên chúng ta cũng là tội nhân. 이게 이 원리를 좀 확실히 깨닫으셨는데 믿으십니까? Chúng ta có tin vào cái nguyên lý này không ạ? 내가 죄인됨이 죄를 지어서 죄인이 아니라 내가 죄인으로 태어났기 때문에 아담에게 속했기 때문에 내가 죄인이란 말입니다. Tôi nhắc lại, không phải bởi vì chúng ta phạm tội mà mình bị gọi là tội nhân, nhưng mà bởi vì chúng ta sinh ra từ dòng dõi của tội nhân nên chúng ta cũng là tội nhân. 의롭게 되는 것 똑같아요. 내가 Vậy thì cái sự xưng công bình ở đây nó cũng vậy. 내가 Được nên thánh cũng vậy. 의로운 행위를 많이 해서 내가 의롭게 되는 의인이 되는 게 아닙니다. Không phải bởi vì chúng ta làm nhiều việc lành, làm nhiều việc thánh mà chúng ta được nên thánh. 내가 예수를 믿어서 예수님께 속한 사람이 되면 이 사람이 의인이 되는 거예요. Nhưng mà bởi vì chúng ta tin Chúa Giêsu, chúng ta thuộc về Chúa Giêsu nên chúng ta mới được nên thánh, mới được xưng công bình. 자, 그러면 여러분 예수님께 속한 사람으로서 혹시 실수하고 죄를 지었을 때 어떻게 되는 걸까요? Vậy thì bây giờ nếu như mình đã thuộc về Chúa Giêsu rồi nhưng mà mình vẫn còn phạm tội thì sao ạ? 네. 성경에서 이렇게 말하고 있습니다. Kinh Thánh ghi như vậy. 의롭게 하신 이는 그리스도니 누가 정죄하리요? 로마서 8장에 나온 이야기. 그냥 제가 생각이 나서 하는 거예요. 의롭게 되는 것이 그렇게 하시는 것이 그리스도니 누가 나를 정죄하리요? Khi mà Đức Chúa Trời Ngài đã khiến chúng ta được nên công bình, được công chính rồi thì ai còn định tội chúng ta nữa? 로마서 8장 33절 그다음 말씀 한번 같이 한번 볼게요. 로마서 8장 33절에 한번 말씀을 봅니다. Roma đoạn 8 câu 33. 누가 능히 하나님께서 택하신 자들을 고발하리요? 의롭다 하신 이는 하나님이시니 누가 정죄하리요? Ai sẽ kiện kẻ lựa chọn của Đức Chúa Trời? Đức Chúa Trời là đấng xưng công bình những kẻ ấy. 다시 한번 보세요. 의롭게 하신 이는 하나님이시니 누가 택하신 자를 고발하고 정죄할 수 있느냐는 거예요. Tôi đọc ngược lại, Đức Chúa Trời là đấng đã xưng công bình cho những kẻ ấy thì ai sẽ kiện những kẻ mà Ngài đã lựa chọn nữa? 예수님이 저와 여러분을 부르실 때 우리는 죄인이었습니다. Khi mà Ngài kêu gọi chúng ta vẫn còn là tội nhân. 인정하십니까? Chúng ta có công nhận điều này không ạ? 죄인일 때 우리를 위해서 예수님이 십자가에 죽으신 거잖아요. Mặc dù chúng ta vẫn còn là tội nhân nhưng mà Ngài vẫn đến, vẫn chết cho chúng ta đó thôi. 근데
또 죄를 짓는다고 해서 그 사람이 정죄를 당하고 고발을 당하고 심판을 받아 죽을 수 있는 게 아니잖아요. Và khi Ngài đã chuộc chúng ta, Ngài đã tha thứ chúng ta rồi, không có nghĩa là chúng ta sẽ bị định tội, sẽ bị kiện cáo nữa. 예수 안에 있는 자는 Về những người ở trong Chúa Giêsu, 모든 죄를 용서받습니다. chúng ta đều nhận được sự tha thứ tội lỗi. 그리고 하나님의 사랑이 그때부터 시작이 된 겁니다. Và tình yêu của Đức Chúa Trời cũng bắt đầu yêu mến chúng ta. 우리 하나의 죄 때문에 하나님의 사랑이 끊어지지 않아요. Cho dù chúng ta phạm tội đi nữa thì tình yêu của Ngài cũng không mất đi. 그래서 그리스도 안에 있는 하나님의 사랑에서 그 무엇으로도 끊을 수가 없다고 말씀하신 Và 거예요. không ai có thể đánh mất đi hay tước đoạt đi cái điều đó ở chúng ta. 이게 진리예요. Đó chính là chân lý của Ngài. 우리는 가끔 하나님 나를 사랑하십니까? 라고 하나님께 묻곤 합니다. Kiểu đôi khi chúng ta cũng hay hỏi, không biết là Chúa Ngài có yêu chúng ta thật không? 그때마다 하나님이 이렇게 대답하셔요. Tôi nghĩ là chắc là Đức Chúa Trời Ngài sẽ trả lời như vậy. 나는 네가 죄인 되었을 때 너를 사랑했어. Ngài sẽ trả lời rằng là ta đã yêu con ngay từ lúc mà con vẫn còn là một tội nhân. 네가 하나님의 원수 되었을 때 내가 너를 사랑했어. Ta đã yêu con ngay từ lúc mà con đã là kẻ thù nghịch với ta. 네가 연약할 때 내가 너를 사랑한 거야. Và ta cũng đã yêu con ngay từ lúc mà con yếu đuối nhất. 우리 연약해서 죄를 짓고 하나님 원수가 된 상태에서 사랑을 하나님께 받은 거예요. Chúng ta phải biết được một chân lý rằng là Ngài đã yêu chúng ta ngay khi chúng ta còn yếu đuối, còn phạm tội, còn là kẻ thù nghịch với Ngài kìa. 여러분 믿음을 가지고 살다가 혹 실수하고 넘어지고 죄를 짓는다고 해서 사랑이 끊어지는 사랑이 아니에요. Nhưng mà mình biết rằng là khi mình phạm tội thì cái tình yêu ban đầu của Ngài sẽ không mất đi đâu. 그래서 그 무엇으로도 그리스도 안에 있는 하나님의 사랑에서 끊을 수 없다고 말씀하신 거예요. Không có điều gì tước đoạt khỏi tình yêu của Đức Chúa Trời khỏi chúng ta cả. 여러분이 그 사랑을 입은 자입니다. Chúng ta là những người đang mặc lấy tình yêu lớn này của Ngài. 저는 이제 마지막 결론의 부분들의 말씀을 좀 마무리를 좀 하려고 합니다. Vậy tôi kết luận cho cái bài học buổi sáng ngày hôm nay. 예수님께서 이 땅에 오셨고 예수님 Ngài đã đến trên thế 십자가에 gian, 죽으시고 đã chịu chết, 부활하시고 đã phục sinh. 그렇게 했으므로 아버지 뜻을 다 이루시는데요. Ngài đã làm trọn mọi điều mà Cha giao phó. 예수님이 오셨을 때 예수님을 증거하는 세례 요한은 예수님을 독특하게 표현하셨어요. Và Giăng cũng đã miêu tả rất là rõ về Ngài. 세례 요한은 예수님을 두 가지로 표현했습니다. Và Giăng Báp-tít miêu tả về Ngài có hai điều. 저분은 세상 죄를 지고 온 하나님의 어린 양이다 그렇게 Thứ nhất 말씀하셨어요. là Ngài chính là chiên con đấng cất tội lỗi của thế gian. 두 번째는 뭐라고 하신지 Và 아십니까? thứ hai nữa là Giăng Báp-tít miêu tả Ngài như thế nào ạ? 예수 나는 물로 세례를 주지만 예수님 불과 성령으로 세례를 주신 분이야. Mặc dù ông chỉ làm phép báp têm bằng nước thôi, nhưng mà đấng ấy sẽ làm phép báp têm bằng Đức Thánh Linh. 사람들은 예수님이 우리의 죄를 위해서 어린 양으로 죽은 것만 생각하고 구원받는 것만 생각하는데 그렇지 않습니다. 우리 구원의 완성 그다음 말씀하고 연결되어져야 돼요. 바로 성령과 불로 세례를 받으셔야 합니다. Vậy thì chúng ta tin nhận Chúa Giêsu, chúng ta nhận được sự tha thứ, chúng ta không được phép dừng lại tại đó, nhưng mà chúng ta phải nghe thêm cái vế sau nữa, đó là Ngài đến để Ngài làm phép báp têm bằng Thánh Linh, thì chúng ta cũng phải được làm phép báp têm bằng nước và bằng Đức Thánh Linh. 여러분 그리스도인은요. 네. 그리스도인은 예수를 믿어서 거듭난 사람을 그리스도인이라고도 합니다. Dĩ nhiên là chúng ta được tin Chúa, chúng ta được tha tội, chúng ta được tái sinh thì chúng ta cũng được gọi là Cơ Đốc nhân. 이걸 다른 말로 하면 이런 뜻이에요. 하나님이 성령이 그 안에 거하는 사람이야. Và nói khác đi, khi chúng ta được gọi là Cơ Đốc nhân rồi thì chúng ta phải có sự hiện diện của Đức Thánh Linh ở trong lòng. 그러니까 그리스도인은 그리스도 영이 그 안에 있는 사람이 그리스도인이에요. Những người nào có thần linh của Ngài ở trong lòng thì được gọi là Cơ Đốc nhân. 예수님께서 십자가 지시고 그리고 이제 부활하시기 직전에 제자들에게 말씀한 것이 요한복음 13장에서부터 시작이 됩니다. Vậy thì trước khi mà Ngài thăng thiên thì Ngài đã dặn các môn đồ rằng 예수님께서 거기서 뭔 말씀하시는가 하면 이제 너희에게 하나님 나는 이제 죽었다가 올라갈 건데 그 뒤에 내가 하나님 앞에 내가 아버지께 부탁해 가지고 진리에 보여서 성령을 너희에게 보내실 거야. Ngài bảo ra là mặc dù là Ngài sẽ đi, nhưng mà Ngài sẽ sai một đấng đến với các ngươi là Đức Thánh Linh. 그러니까 성령이 임하시면요, 예수님이 이 땅에서 내려오셔서 십자가에 죽으시고 부활하시고 성천하여 하나님 보좌 우편에 앉으신 상태에서 시작되는 거예요.
Thì có nghĩa là Ngài nói khi mà Ngài chuẩn bị Ngài chết, Ngài phục sinh và Ngài chuẩn bị thăng thiên thì Ngài dặn cái điều này cho cái môn đồ. 내가 아버지께로 가서 Bây giờ ta sẽ về với Cha, 아버지께로 가서 sẽ về với Cha 성령을 보내줄 거라고 và 했어요. sẽ sai Đức Thánh Linh đến với các người. 예수님께서 성천하시기 직전에 제자들에게 말씀하지 않습니까? 성천하기 직전에 하늘 올라가기 직전에 Và trước 예수님이 khi mà Ngài thăng thiên thì Ngài đã dạy, Ngài đã nói lại cái điều này. 몇 날이 못 되어 아버지께 약속한 성령이 내려올 거라고. Rằng Ngài sẽ ban đấng mà Cha đã hứa đến cho môn đồ của Ngài. 그리고 예수님께서 올라가셨어요. 하늘 Lúc đó thì 구름 Ngài 타고. thăng thiên. 그리고 열흘 뒤에 Rồi 예수님께서 10 ngày sau, 약속하신 성령을 예루살렘 교회에 보내주셨습니다. Ngài đã sai Đức Thánh Linh đến trên Jerusalem là những người đã chờ đợi Ngài. 성령이 임하는 사람이 될 때의 삶이 어떻게 변할까? Thì mình thấy là những con người nhận lãnh Đức Thánh Linh họ đã sống một đời sống như thế nào. 이것을 예수님이 수가성 여인과 대화 속에서 말씀하신 적이 있습니다. Mình thấy là trong một cuộc nói chuyện giữa Chúa Giêsu và một người nữ Samaria bên giếng nước. 요한복음 4장에 보면 예수님이 사마리아 수가성을 방문해서 한 여자와 이제 대화하는 장면이 나오잖아요. 거기에 13절 예수님 말씀하는 것입니다. Ở trong Giăng đoạn 4 câu 13. 예수께서 대답하여 이르시되 이 물을 마시는 자마다 다시 목마려니와 내가 주는 물을 마시는 자는 영원히 목마르지 아니하리니 내가 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라. Câu 14 luôn Đức Chúa Giêsu đáp rằng phàm ai uống nước này vẫn còn khát mãi, nhưng uống nước ta sẽ cho thì chẳng hề khát nữa. Nước ta cho sẽ thành một mạch nước trong người đó, văng ra cho đến sự sống đời đời. 그 야곱의 우물에서 길었던 그 보통 우리가 마시는 물 있지 않습니다. 여기 보니까 아까 다산이라는 물 이렇게 Chúng ta có một cái chai nước Dasani ở đây. 이 물 오늘 마시면 내일 또 먹고 오늘 오후에도 또 Nếu mà uống 먹어요. nước này thì chút nữa sẽ uống nữa, rồi ngày mai cũng uống nữa, rồi ngày mốt sẽ cũng uống nữa. 이런 땅의 물은 영원한 해갈이 안 됩니다. Cái nước này nó không thỏa mãn cái cơn khát cho chúng ta đời đời được. 근데 예수님이 주는 물은요 영원히 목마르지 않게 된다는 Nhưng mà Chúa 거예요. bảo là khi mà uống nước của Ngài thì sẽ không khát nữa. 그 물을 마시면 목마름이 더 이상 없다는 거죠. Khi uống nước của Ngài rồi thì sẽ không còn cảm thấy cái cơn khát ở trong mình nữa. 우리 주님이 주시는 그 물은 영생으로 솟아나는 샘물이 된다 그랬지 않습니까? Và nó sẽ trở thành một mạch nước trong người đó văng ra 우리 cho đến sự sống đời 우리 đời. 속에서 솟아나는 샘물이 되는 그 영생의 물이 무엇일까요? Vậy thì cái nước mà khi uống vào để nó thành một mạch nước văng ra đến sự sống đời đời ở trong người chúng ta là nước gì ạ? 요한복음 7장에서 정확하게 해석을 해 주십니다. 요한복음 7장 Ở trong Giăng đoạn 7 37절부터 말씀입니다. từ câu 37. 같이 한번 보겠습니다. chúng ta 명절 xem. 끝날고 큰 날에 예수께서 서서 외쳐 이르시되 누구든지 목마르거든 내게로 와서 마시라. 나를 믿는 자는 성경의 이름과 같이 그 배에서 생수의 강이 흘러나오리라 하시니 이는 그를 믿는 자들이 받을 성령을 가리켜 말씀하신 것이라. Kẻ nào tin ta thì sông nước hàng sống sẽ chảy từ trong lòng mình, y như Kinh Thánh đã chép vậy. Và câu 37 là ngày sau cùng, là ngày trọng thể trong kỳ lễ. Đức Chúa Giêsu ở đó đứng lên kêu rằng nếu người nào khác hãy đến cùng ta mà uống. 내가 주는 물을 마시는 자마다 영원히 목마르지 아니한다 하시면서 예수님이 뭐라 말씀하냐면 믿는 자들이 받을 성령을 가리켜 말씀하신 Ở trong 것이라. câu 38 kẻ nào tin ta thì nước sông hàng sống sẽ chảy từ trong lòng mình. 예수를 믿는 자에게 하나님이 성령을 주시는 게요 영원한 생수인 거예요. Vậy thì kẻ nào tin Ngài sẽ nhận lấy Đức Thánh Linh. 저와 여러분들이 예수님을 믿을 때 하나님은 여러분에게 성령을 선물로 주십니다. Vậy thì đây là lời hứa của Ngài. Khi chúng ta tin nhận Ngài thì chúng ta sẽ đón nhận Đức Thánh Linh là đấng mà Ngài sẽ hứa ban cho chúng ta. 성령님은 어떤 역할을 하는지를 잠깐 성경을 한번 통해서 우리가 알아보겠습니다. Vậy chúng ta cũng sẽ cùng nói sơ lược về cái vai trò của Đức Thánh Linh ở trong đời sống của mình. 성령님은 어떤 분인가? 요한복음 14장 16절 말씀을 봅니다. Chúng ta xem ở trong Giăng đoạn 14 câu 16 17. 내가 아버지께 구하겠으니 그가 또 다른 보혜사를 너에게 주사 영원토록 너희와 함께 있게 하리니 그는 진리의 영이라. 세상은 능히 그를 받지 못하나니 이는 그를 보지도 못하고 알지도 못함이라. 그러나 너희는 그를 아나니 그는 너희와 함께 거하시며 또 너희 속에 계시겠습니다.
Ta lại sẽ nài xin Cha, Ngài sẽ ban cho các ngươi một đấng yên ủi khác để ở với các ngươi đời đời, tức là thần lẽ thật mà thế gian không thể nhận lãnh được, vì chẳng thấy và chẳng biết Ngài, nhưng các ngươi biết Ngài, vì Ngài vẫn ở với các ngươi và ở trong các ngươi. 성령을 보혜사라고 하셨습니다. Ngài là đấng yên ủi. 보혜사는 우리와 곁에서 우리를 돕는 자라는 뜻입니다. Đấng yên ủi là đấng sẽ luôn ở cạnh chúng ta và giúp đỡ chúng ta. 항상 우리 곁에서 또 우리 속에서 Ngài luôn ở trong chúng ta. 우리를 돕는 분입니다. 성령님이. Là đấng luôn giúp đỡ chúng ta ở trong mọi sự, là Đức Thánh Linh. 두 번째 성령이면 진리의 영이에요. Và Ngài cũng là thần lẽ thật. 진리가 무엇인지를 알게 하고 진리 가운데로 인도하시는 분이에요. Thần lẽ thật có nghĩa là Ngài cho chúng ta biết điều nào là lẽ thật và dẫn chúng ta vào trong lẽ thật. 그 진리가 그럼 무엇입니까? 이렇게 질문을 던집니다. Vậy thì lẽ thật ở đây là gì ạ? 진리가 무엇일까? Lẽ thật ở đây là gì mà Đức Thánh Linh phải dẫn chúng ta vào trong lẽ thật ạ? 하나님 말씀입니다. 네. 제가 성경 전체를 연구를 해보니까 진리가 뭔지 저는 이렇게 정의가 되더라고요. Thật ra tôi cũng đã có dành nhiều thời gian để nghiên cứu toàn bộ Kinh Thánh và tôi tìm xem cái lẽ thật mà Kinh Thánh đang nói đến là gì. 첫째는 하나님이 진리예요. Dĩ nhiên đầu tiên Đức Chúa Trời chính là lẽ thật. 영원히 변치 않는 하나님이 진리입니다. Ngài chính là lẽ thật đời đời không bao giờ thay đổi. 그 진리 성령이 오시면 하나님을 압니다. Vậy đầu tiên Đức Thánh Linh dẫn chúng ta vào trong lẽ thật thì lẽ thật ở đây chính là Đức Chúa Trời. 하나님을 어떻게 아는가 하면 이렇게 알아요. 하나님은 우리 아버지라고. Và chúng ta gọi Đức Chúa Trời là cha của chúng ta. 그래서 하나님 아버지 이렇게 부릅니다. Chúng ta hay gọi là kính lạy Đức Chúa Trời là cha chúng con. Chúng ta hay nói như vậy. 어느 날 아버지가 어린 아들을 데리고 교회 가서 기도를 가르쳐 주려고 했대요. Ví dụ như một cái người cha dẫn một đứa con đến hội thánh để dạy cho nó cái cách để cầu nguyện. 내가 기도하는 거 잘 보고 너도 기도해라. 그렇게 Người cha 아버지가 bảo là hãy 이야기했어요. nhìn cha đây, cha cầu nguyện như thế nào thì con cầu nguyện y như vậy. 그래서 아버지가 이제 먼저 기도하는 거예요. Đầu tiên người cha bắt đầu cầu nguyện. 하나님 아버지 감사합니다. Con tạ ơn Chúa là Đức Chúa Trời là cha của chúng con. 그 아들이 듣고 이렇게 기도했어요. Bắt đầu đứa con cũng nghe. 하나님 할아버지 감사합니다. Bắt đầu nó cầu nguyện kính lạy Đức Chúa Trời là ông nội của con. 족보가 그렇잖아요. 아버지가 하나님을 아버지라고 나는 하나님이 할아버지지. Bắt đầu nó suy luận theo cái logic của một đứa trẻ. Khi mà bố mình gọi bằng cha thì mình phải gọi bằng ông nội. 그래서 아버지가 듣고 아니 하나님을 아버지라고 불러야 돼. 할아버지가 뭐야? 그리고 아이에게 가르쳤습니다. Xong cái lúc đó thì người cha hết hồn, bắt đầu dừng lại và bảo là con ơi phải gọi bằng cha, chứ sao gọi là bằng ông được. 이 아이가 좀 고민이 생긴 거예요. Bắt đầu là nó phải suy nghĩ tại sao bố mình lại nói như vậy. 하나님을 아버지도 아버지라 부르고 나도 아버지라 부르면 나하고 아버지하고는 어떻게 되나? 그래서 아들이 알아서 형 이렇게 말했다는 거예요. Sau khi mà người cha bắt người con phải nói là cũng kêu Đức Chúa Trời bằng cha, thì người con mới bắt đầu suy nghĩ là nếu như mà cha của ba mình cũng là cha của mình thì mình với ba mình là cái gì ta? Xong cái nó mới suy nghĩ, nó kêu ok, biết rồi anh trai. 여러분이 웃으시는 거 보니까 여러분은 하나님 아버지를 아시는 것 같아요. Tôi thấy quý vị cười như vậy, tôi biết quý vị bị hiểu rõ về cha của mình là Đức Chúa Trời rồi. 그리고 진리가 뭔가 하면 하나님 말씀이 진리입니다. Thì giống như quý vị đã nói lúc nãy, thứ hai, lời của Đức Chúa Trời cũng chính là chân lý. 사람이 몸이 흙에서 왔다는 걸 성경이 밝혀줬어요. Là lẽ thật. Và chúng ta biết rằng chúng ta cũng được tạo dựng nên bằng bụi đất. 그 사람은 흙으로만 된 게 아니라 영이 있다는 것도 성경에서만 이야기합니다. Nhưng mà Kinh Thánh cũng ghi là chúng ta cũng có sinh khí của Đức Chúa Trời. 여러분 흙하고 사람 살하고 어떻게 이게 비교가 되겠습니까? Đôi khi mình nghĩ là tại sao mình lại được nắng lên bằng đất được, đất sao dám so sánh với mình. 근데 이 사람의 살을 이게 원소 분석을 하면 흙하고 똑같다는 거예요. Nhưng mình phải biết là sau khi mà cơ thể của mình bị phân hủy đi thì nó cũng về với bụi đất thôi, cũng là đất thôi. 이런 하나를 봐도 야 성경이 진리구나를 알 수가 있습니다. Vậy thì khi mình nhìn vào điều này thì mình cũng biết được ra Kinh Thánh cũng chính là chân lý. 진리는 하나님 안에 나를 아는 것이 진리입니다. Chính lý chính là chúng ta đang tìm hiểu về Ngài, nhận biết Ngài. 내가 하나님의 안에 있는 자로서 살아야 참 사람답게 가치 있게 사는 거지.
그렇지 않으면 난 사람 같은 삶을 살지 못해. 이 진리를 아는 게 진리입니다. Chân lý ở đây tôi xin giải thích được rằng là những con người nào ở trong Ngài và Ngài cũng ở trong người đó và sống một đời sống liên hệ mật thiết với Ngài. Và khi chúng ta nhận biết được rằng mình chỉ sống một đời sống có giá trị khi ở trong Ngài được rồi á, thì cái điều đó là chân lý lớn nhất. 어려운 수학 문제 하나를 풀면 굉장히 기쁨이 넘칩니다. Cảm giác như khi mà mình giải được một cái bài toán khó á, tâm trạng nó vui hẳn lên. 그렇죠. Phải vậy không ạ? 내가 누군지를 알게 될 때, Rõ ràng là khi mình nhận biết được mình là ai, 내가 하나님 안에서 누군지를 알게 될 때, mình nhận biết được mình ở trong Ngài như 너무너무 thế nào, 행복하고 너무 기쁜 거예요. thì mình chỉ cần biết điều đó thôi, không còn điều gì gọi là cao siêu hơn hay mầu nhiệm hơn được nữa. 내가 하나님의 자녀구나. Thì ra mình nhận biết được mình là con của Ngài. 끊어지는 사랑을 받는 자이구나. Mình biết được mình là những con người được Ngài yêu. 가장 존귀한 하나님 보배로운 자녀구나라는 것을 성령이 알게 줄 때 눈물이 흐르는 거예요. Và khi Đức Thánh Linh bày tỏ cho chúng ta biết được rằng mình là một tạo vật tôn quý của Ngài, thì chúng ta chỉ có thể khóc thôi. 그래서 나를 아는 게 나를 바로 아는 게 진리입니다. Nên là cái việc mình nhìn biết về chính mình, hiểu rõ về thân phận của mình, thì điều này cũng là chân lý. 저는 모태 신앙입니다. Tôi thì sinh ra trong một gia đình Cơ Đốc, tôi tin Chúa từ trong bụng mẹ cơ. 저희 아버지가 목사예요. Bởi vì bố tôi là một mục sư. 태어날 때부터 저는 내가 원치 않는 교회를 다녔어요. Vậy thì ngay khi mà tôi vừa sinh ra, cho dù tôi không muốn thì tôi cũng đã bị bắt đi nhóm, đi hội thánh. 저는 축구를 굉장히 좋아했어요. Tôi là một người rất là thích đá banh, đá bóng. 그래서 주일날이면 아이들하고 축구를 하고 Nhưng mà vào 싶은데 ngày Chủ nhật thì các trẻ em trong cùng một làng thì thường rủ nhau đi đá banh chung. 저희 아버지는 주일날 축구하는 걸 절대 허락을 하지 않았어요. Nhưng mà rõ ràng là bố của tôi là mục sư mà, nên là ông không cho phép tôi vắng ngày Chủ nhật chỉ để đi đá banh thôi. 그래서 나는 목사 아들 태어난 게 불행이라고 생각했어요. Nên tôi đã nghĩ như vậy. 내가 목사 아들만 아니면 마음껏 자유롭게 축구를 할 수 있을 텐데. Lỡ đâu nếu như mà tôi mà là mục sư, tôi đã cho con tôi được thoải mái đi đá banh rồi. Tôi nghĩ vậy. 그래서 별로 목사 아들이라는 자체가 별로 그렇게 마음에 기쁨이 없습니다. Nên là tôi không cảm thấy vui khi bố tôi là mục sư đâu. 제가 나이 27살에 Vào năm mà tôi 27 tuổi, 제가 하나님을 만났습니다. lúc đó thì tôi mới thật sự gặp gỡ được Chúa. 내가 얼마나 죄인인데 Tôi biết được rằng tôi là một người phạm tội nhiều bao nhiêu. 나 같은 죄인을 주님이 사랑하셔서 십자가에 죽으신 게 정말 너무 감사했어요. Tôi cảm thấy thật sự rất biết ơn, bởi vì Chúa Ngài là đấng đã yêu những con người tội lỗi giống như tôi. 그때 내 마음속에 너무 감사함 고백이 Và lúc đó 생기더라고요. thì tôi đã bắt đầu có những cái lời xưng nhận tạ ơn Ngài. 내가 목사 아들로 태어난 게 너무 감사하다. Tôi bắt đầu cảm ơn Chúa bởi vì con được sinh ra ở trong một gia đình Cơ Đốc và có bố là mục sư. 부모님 때문에 자연스럽게 교회를 다니고 예수님을 믿게 됐으니 얼마나 이게 축복인가. Tôi cảm thấy rằng là tôi sinh ra trong một gia đình Cơ Đốc và tôi tự nhiên tôi tin Chúa, tôi được đi nhóm. Đó là một điều mà tôi cảm thấy mình rất là được phước của Chúa. 거기서 끝이 아니고 그다음 내 마음속에 이런 마음이 생겼습니다. Và không chỉ vậy thôi, nhưng mà trong lòng tôi cũng có nhiều cái suy nghĩ nữa. 내 남은 생애를 어떻게 살까? Và chọn những ngày còn lại của cuộc đời tôi sẽ sống như thế nào? 어떻게 사는 게 정말 가치 있게 사는 것일까? Phải sống như thế nào thì đời sống mình trở nên một đời sống có giá trị nhất đây? 성령님께서 나한테 가르쳐 주셨어요. Và Đức Thánh Linh đã dạy dỗ tôi. 성령님이 예수님을 증인으로 살아라고 말씀하셨어요. Đức Thánh Linh sẽ đến và khiến ta trở nên những chứng nhân cho Ngài. 최고의 존귀한 삶은 예수를 증거하는 사람이라고 Và 말씀하셨어요. tôi hiểu được rằng là một người sống một đời sống có giá trị khi người đó đón nhận Đức Thánh Linh và làm chứng về Chúa Giêsu. 예수님이 말씀하셨더라고요. 근데 그 말씀을 Và Chúa Giêsu cũng đã phán rằng, 요한복음 15장 Giăng đoạn 26절입니다. 15 câu 26. 내가 아버지께로부터 너에게 보낼 보혜사하고 하나님 아버지께로부터 나오시는 진리의 성령이 오실 때에 그가 나를 증언하실 것이요. Khi nào đấng yên ủi sẽ đến, là đấng ta sẽ bởi Cha sai xuống, tức là thần lẽ thật ra từ Cha, ấy chính Ngài sẽ làm chứng về ta.
진리의 성령은 오시면요, 진리를 증거하게 만듭니다. Thần lẽ thật sẽ từ Cha mà đến và đấng ấy sẽ làm chứng về ta. 진리의 성령이 오시면 진리를 깨닫게 됩니다. 진리를 네. 알게 됩니다. Và giúp đỡ cho chúng ta nhận biết được lẽ thật. 제가 그러고 27살에 군대를 갔어요. 군인이 됐습니다. Đã đến khi mà tôi lớn lên, tôi đến tuổi thì tôi phải vào trong quân ngũ. 제가 군에 가서 성경을 읽는데요, 이전에 이해되지 않는 게 막 깨닫는 은혜가 시작됐습니다. Và cái thời gian khi tôi còn ở trong quân ngũ cũng là thời gian mà tôi đọc Kinh Thánh nhiều nhất và tôi nhận biết được nhiều lẽ thật nhất. 왜냐하면 성령이 진리이기 때문에 Bởi vì Đức Thánh Linh chính là 진리의 thần của lẽ thật. 말씀을 깨닫게 해주시는 거예요. Nên là Ngài giúp cho tôi nhận biết được lẽ thật của Kinh Thánh. 제가 신학을 하지 않았었어요. Lúc đó thì tôi cũng chưa có đi học thần học. 근데 성령이 오시니까 이 말씀이 막 이해되고 깨달아지는 거예요. Nhưng mà bởi Đức Thánh Linh đến ở trong lòng tôi và Ngài giúp đỡ tôi hiểu được những lẽ thật kia ở trong Kinh Thánh. 깨달아지니까 막 무릎을 치고 눈물을 흘리고 어쩔 수 없는 기쁨이 막 생겼어요. Và khi tôi nhận biết được lẽ thật của Kinh Thánh thì tôi cảm thấy rất là vui mừng. Tôi chỉ có thể khóc với Ngài, tôi quỳ gối với Ngài, tôi cầu nguyện với Ngài. 우리 인생의 미래도 우리는 몰라가지고 늘 고민이잖아요. Đôi khi chúng ta rất là trăn trở bởi vì mình không biết được tương lai của mình. 성령은 우리의 장래일도 알려준다고 그랬어요. Nhưng mà Đức Thánh Linh là đấng sẽ hướng dẫn chúng ta ở trong những con đường tương lai. 한치 앞을 알 수 없는 우리의 미래를 성령님은 알려 줄 수 있는 분이에요. Đức Thánh Linh là đấng dẫn dắt và hướng dẫn và cho chúng ta biết được những điều ở trong tương lai khi chúng ta nhờ cậy Ngài. 제가 군대 가면서 그래서 하나님께 이렇게 소원하며 기도를 했어요. Khi mà tôi còn ở trong quân ngũ thì tôi có cầu nguyện xin với Chúa một điều như vậy. 기왕 군대 가서 군대 생활할 건데 예수님을 증거하는 사람이 되게 해주세요. Nhưng mà Chúa ơi, con muốn rằng mặc dù con đang ở trong quân ngũ nhưng mà con ao ước rằng con trở thành một chứng nhân cho Ngài. 예수님을 증거하는 일을 하게 해주세요. Xin Ngài giúp đỡ, Ngài cho phép con được làm chứng nhân cho Ngài. 저는 원래 전공이 대학교 때 물리를 전공했어요. 물리학. 예. 피지컬. Vật lý. 예. Tôi vốn là Physics. chuyên ngành của tôi là Physics. môn vật lý. 예, 이 과학의 학문 물리를 제가 공부를 했습니다. Dạ xin lỗi ạ. Không biết có nói đúng không nữa. Dạ đúng rồi ạ, vật lý ạ. Kiểu học về khoa học, học về các logic khác. Không biết cái chuyên ngành đó gọi là gì nữa. 네, 어쨌든 제가 군대를 가서 꿈을 꿨습니다. 어쨌든 꿈 이야기했는데 오늘 꿈을 꿨어요. 꿈. Và khi mà tôi ở trong quân ngũ thì tôi bắt đầu có những giấc mơ. 꿈속에서 어떤 분이 나타나서 저한테 표를 하나 주더라고. 숫자가 적혀 있는 표를 주셨어요. Thì trong giấc mơ có một người nào đó đến cho tôi một cái bảng ở trên đó có con số. 753이었어요. Số 7, 5 và 3. 753. 7, 5, 3. 그래서 이 숫자가 어떤 의미를 가졌는지 제가 한참 고민이 됐어요. Bắt đầu tôi suy nghĩ cái con số này nó có ý nghĩa gì. 한국 군대는 자기 주특기가 숫자로 이렇게 표기가 됩니다. Khi mà ở trong quân ngũ thì mỗi người sẽ có cái bảng số riêng của mình. 보병이나 포병 따라서 이 숫자가 달라요. Tùy theo mình ở trong gọi là trong khu nào thì sẽ có những cái con số gọi là gắn những cái bảng tên đó, những cái con số riêng để gọi. 753도 뭔가 무슨 병과가 있을 거라고 생각을 했어요. Ban đầu tôi nghĩ là nó có liên quan tới những cái khu mà tôi đang ở hay sao? Số 753. 그 부대장한테 제가 물었습니다. 753은 무슨 병과입니까? Bắt đầu tôi đi hỏi những người xung quanh tôi là số 753 nó có ý nghĩa gì? 그런 병과는 없다 그랬어요. Nhưng mà không ai cho tôi biết hết bởi vì nó cũng không có liên quan gì hết. 그래서 제가 잘못 그냥 개꿈을 꿨나 이렇게 Xong rồi 생각했습니다. tôi bắt đầu nghĩ là thôi chắc giấc mơ đó giấc mơ hão huyền thôi, mơ đại cái gì đó rồi. Chứ không có ý nghĩa gì hết. 그리고 군대에 이제 제가 훈련을 받고 이제 소속 부대로 이제 배치가 됐습니다. Rồi bắt đầu là khi mà tôi được huấn luyện trong quân đội thì tôi được chia ra các khu. 배속 받기 전에 그 이제 큰 본부 부대에서 이렇게 대기를 하다가 이제 각 부대로 배속이 되는 거거든요. Bắt đầu tôi vào trong những cái tiểu đội nhỏ nhỏ. 일주일 동안 대기를 끝나고 각 이제 부대로 파견이 되는 이제 소속으로 이제 보내지는 것이 됩니다. Sau khi được huấn luyện xong rồi sẽ chia ra các chuyên ngành mà tôi cần làm gì vào trong những tiểu đội nhỏ đó. 그 부대 이름이 숫자로 돼 있어요. Và trong những cái tiểu đội nhỏ đó có những cái con số 866, 866, 822. 822. 뭐 이렇게 가는 건데 Sẽ có những cái con số như vậy trong 사람 những cái tiểu 이름을 이제 đội. 부르는 거예요. 누구는 얼마, 누구는 얼마 이렇게 부르는데 저한테 문동진
753 이렇게 불렀어요. Bắt đầu sau khi vào trong cái tiểu đội đó thì điểm danh và gọi là Moon Tông Trinh là tôi. Bắt đầu là đọc là 753. 저는 기절할 줄 알았어요. Lúc đó tôi biết rồi. 753의 숫자를 저는 훈련소에서 제가 받은 숫자인데 Và số 753 là cái số mà tôi vào trong cái tiểu đội, là cái số mình họ đặt cho tôi để huấn luyện. 저는 그게 무슨 병과인 줄 알았는데 Ban đầu thì tôi tưởng nó liên quan tới một cái gì đó khác. 하나님 내가 갈 부대의 이름을 미리 알려주신 거예요. Nhưng mà tôi thấy là Chúa đã cho tôi biết được là cái số tiểu đội nào và tôi đã vào trong đó. 저는 그게 어떤 일이 있을지는 몰랐지만 적어도 하나님이 나를 이 부대로 가도록 이렇게 준비하셨구나를 깨달았습니다. Nên tôi nhận biết rằng là Chúa là đấng đã biết trước tương lai của tôi và Ngài luôn chuẩn bị cho tôi mọi thứ. 너무너무 마음이 깊었어요. Và từ lúc đó thì tôi cảm thấy thật sự rất vui mừng. 결론적으로 말씀드리면 제가 그 부대에 결국은 보내져 가지고 이제 하나님의 말씀을 전하는 군종병이 됐습니다. 군종병이라는 건 이제 설교하는 전도사처럼 하는 병사를 말하는. Và cứ thế thì tôi sinh hoạt ở trong quân ngũ và tôi đã có cơ hội trở thành một người có một cái vai trò giống như là một thầy truyền đạo để dạy kinh thánh ở trong đó vậy. 하나님은 진리 영이에요. Bởi vì tôi biết rằng Đức Chúa Trời Ngài chính là thần của lẽ thật. 진리이신 하나님도 알게 하고 말씀도 알게 하고 Ngài cũng là 나도 lẽ thật. 누군지를 알게 Và 합니다. lời Chúa cũng là lẽ thật và Ngài đã dạy dỗ các lẽ thật này cho tôi biết. 나의 장래도 알게 하는 거예요. Ngài là đấng biết rõ tương lai của tôi. 우리가 잘 아는 사도 바울 이야기를 잠깐 나누기 원합니다. Tôi cũng muốn chia sẻ đôi điều về sứ đồ Phaolô nữa. 사도 바울은 성경은 많이 알았지만 성령을 받지는 않았어요. Rõ ràng là Phaolô là một người biết rất rõ về kinh thánh nhưng mà ông không đón nhận được Thánh Linh lúc đầu. 예수님이 하나님 아들 그리스도를 안 믿었어요. Ông không chấp nhận là Chúa Giêsu chính là con của Đức Chúa Trời. 성령님이 오셔야만 예수님이 하나님 아들 그리스도라는 걸 믿고 알게 되는 거거든요. Chỉ khi Đức Thánh Linh đến trong một người nào đó thì họ mới nhận biết được Chúa và tiếp nhận được Chúa thôi. 그 성경은 많이 알았지만 예수님이 하나님 아들 그리스도인 걸 모르는 거죠. Rõ ràng là ban đầu Phaolô biết rõ về kinh thánh nhưng mà không nhận được Đức Thánh Linh, cũng không biết Chúa Giêsu chính là con của Đức Chúa Trời. 교회를 핍박하고 Đi 믿는 bắt bớ hội 사람을 thánh, 막 잡아다 đi 옥에 bắt bớ con 가두고 cái Chúa, hà hiếp con cái Chúa. 심지어 스데반을 돌로 때려 죽이는데 제일 앞장섰어요. Là người dẫn đầu trong cái việc mà ném đá giết chết Ê-ti. 그가 다메섹에 있는 그리스도인들을 잡아다가 옥에 넘기려고 갔습니다. Nhưng mà trên đường đi Đa-mách chúng ta đã biết 해가 밝은 가장 밝은 이 종호에 해보다 더 밝은 빛이 그에게 비쳤어요. vào khoảng giữa trưa thì có một cái luồng sáng lớn từ trời chiếu xuống 그 하늘에서 소리가 들립니다. và ông đã nghe được tiếng phán từ trời. 사울아 사울아 Sao-lơ 어찌하여 나를 핍박하느냐. sao ngươi bắt bớ ta? 누구십니까? 나는 Lạy Ngài, lạy Chúa, Ngài là ai? 나는 네가 핍박하는 예수다. Ta là Giêsu mà ngươi đang bắt bớ. 그는 그 햇빛보다 밝은 더 빛을 보고 눈에 소경이 되면서 결국은 그 자리에서 쓰러졌습니다. Và bởi vì ông nhìn vào cái luồng sáng ở trên trời nên là ông đã bị mù và ông ngất đi. 그리고 하나님께서 이제 아나니아라고 하는 제자를 찾아갔습니다. Rồi bắt đầu Chúa lại hiền đến với Anania. 아나니아야, 너 저 직가라는 거리에 사울을 빨리 찾아가라 그랬어요. Con hãy đi đến một cái thành phố, một con đường gọi là ngay thẳng và đến tìm một người là Sao-lơ. 그 사울이 그동안 악명 높은 아주 핍박자이기 때문에 아나니아도 알고 있었어요. Rõ ràng Anania biết được rằng Phaolô là một người lúc đó đang bắt bớ hội thánh Chúa rất là dữ dội. 아이 그 사람은 예수 믿는 사람 잡아다가 옥에 넘기고 교회를 막 불태우고 막 무너뜨리고 그런 사람입니다, 하나님. Bắt đầu Anania phản bác là Chúa ơi, ông Sao-lơ đó là một cái người đã bắt bớ hội thánh Chúa, đã thiêu rụi hội thánh của Chúa, đã giết con dân của Ngài. 그래서 하나님께서 아니야, 이제 너희가 오기를 기다리고 있다. 네가 와서 기도해주고 성령 받게 해주고 그리고 눈을 뜨게 해주기를 기다리고 있다 그랬어요. Nhưng mà Chúa lại bảo là không, Sao-lơ đang chờ đợi để con đến để đặt tay được cầu nguyện và được chữa lành. 그래서 아나니아가 이제 찾아갑니다. Và Anania cũng đã vâng phục và tìm đến với Sao-lơ. 아나니아가 하나님 하신 말씀을 그대로 전하고 손을 얹어서 기도를 해줬어요. Và dĩ nhiên thì ông cũng đến, cũng truyền đạt lại lời mà Chúa đã phán và đã đặt tay lên Sao-lơ để cầu nguyện. 소경이 됐던 사울의 눈에서 비늘 같은 것이 벗겨지면서 그가 보게 됩니다. Và có một cái vải ở trong mắt rơi ra và ông đã nhìn thấy được trở lại.
그 다음에 성령을 받았는지 안 받았는지 성경에서는 기록하진 않아요. Nhưng mà lúc đó thì Kinh Thánh không có ghi lại là ông thật sự đã đón nhận Đức Thánh Linh hay chưa. 근데 이 사울이 눈을 뜨고 나서 그 다음 날 다메섹 성에 들어가서 이렇게 외칩니다. Nhưng mà sau khi mà được thấy trở lại rồi thì ngày hôm sau ông Phaolô vào trong thành Đa-mách và ông đã rao như vậy: 예수는 그리스도다. hãy tin Chúa Giêsu. 예수는 그리스도다. Và Chúa Giêsu chính là Đấng Christ. 예수는 그리스도라고 예수를 증거했다는 거예요. Có nghĩa là ông đang làm chứng về Chúa Giêsu. 아까 요한복음 15장에 보혜사 진리의 성령이 오시면 그가 나를 증거할 것이요 했습니다. Giống như lúc nãy ở trong Giăng đoạn 15 chúng ta đọc đó, khi thần lễ thật đến, Ngài sẽ làm chứng về ta. 그럼 논리적으로 예수님을 증거한다는 것은 그 사람이 성령을 받았다는 거죠. Và thì nói ngược lại theo một cách logic, khi mà người đó đã làm chứng về Chúa Giêsu rồi, có nghĩa là họ đã nhận lãnh Đức Thánh Linh rồi. 그렇습니다. Đúng là 예수를 như vậy. 핍박했던 그가 하나님의 성령이 임하고 예수를 증거하는 증인이 된 거예요. Một người đã từng bắt bớ Chúa Giêsu, đã bắt bớ hội thánh của Ngài, lại làm chứng về Ngài. 일생 동안 예수의 증인으로 살았습니다. Và ông đã sống một đời sống dành cả cuộc đời mình chỉ để làm chứng về Chúa Giêsu mà thôi. 예수님께서 십자가에 죽으시고 부활하신 후 제자들을 찾아오셔서 주신 사명을 보면 동일하다는 걸 알 수가 있습니다. Và mình cũng thấy rằng là đây cũng là điều mà trước và khi Ngài phục sinh, Ngài đã đến, Ngài gặp các môn đồ và Ngài đã phán dạy với các môn đồ. 예수님이 죽으시고 부활하신 뒤에 제자들을 찾아오셔서 말씀하셨어요. Và Ngài đã tìm đến với các môn đồ và Ngài nói với các môn đồ. 요한복음 20장 21절 22절 말씀을 한번 읽겠습니다. Giô-hanh-búc-cơm 20장. 20장 21절 22절. Giăng đoạn 20 câu 21 22. 22절까지. 네. 21절 20 읽어 보세요. Ngài lại phán cùng môn đồ rằng: bình an cho các ngươi, Cha đã sai ta thể nào, ta cũng sai các ngươi thể ấy. Khi Ngài phán điều đó rồi thì hà hơi trên môn đồ mà rằng: hãy nhận lãnh Đức Thánh Linh. 예수님이 부활하신 뒤에 제자들한테 아버지께서 나를 보내신 것처럼 나도 너희를 보내노라. Như Cha đã sai ta thì ta cũng sẽ sai các ngươi thể ấy. 그러면 그 다음에 중요한 이제 표현이 나온 대로 그들을 향하여 숨을 내쉬며 가라사대 성령을 받으라 이렇게 말씀하셨어요. Và sau đó thì Ngài hà hơi trên các môn đồ và nói rằng: hãy nhận lãnh Đức Thánh Linh. 숨을 내쉬며 성령을 받으라. 여기 굉장히 독특한 표현이에요. Cái khúc mà Ngài hà hơi trên họ và Ngài phán với họ, điều này có một cái ý nghĩa rất là quan trọng. 사람을 흙으로 빚으시고 나서 하나님이 그 코에 생기를 불어넣었잖아요. Giống như ban đầu khi mà Ngài tạo dựng nên con người bằng bụi đất đó, Ngài cũng hà sinh khí vào lỗ mũi. 예수님이 죽으시고 부활하신 뒤에 제자를 향하여서 숨을 내셨다는 것은 이제 표현이고요. 실제로는 이렇게 불었다는 뜻입니다. Và ở đây cũng tương tự như vậy ha. Khi mà Ngài phục sinh là Ngài gặp các môn đồ và Ngài cũng làm cái hành động này, Ngài hà hơi trên họ. 성령은 하나님의 생기예요. Và hệ Đức Thánh Linh cũng chính là cái sinh khí đó của Đức Chúa Trời. 죽으시고 부활하신 뒤 예수님이 하신 일은 바로 제자들에게 성령을 불어넣어 주신 거였어요. Vậy điều này chứng minh cho chúng ta thấy được rằng là khi mà Ngài phục sinh, Ngài chuẩn bị thăng thiên thì Ngài đã ban Đức Thánh Linh cho họ. 여러분은 죽으시고 부활하신 예수님이 여러분이 그분이 그리스도가 하나님 아들로 믿게 될 때에 그 예수께서 제자들에게 숨을 불어넣으시듯이 성령을 불어넣어 주십니다. Và đó cũng là một cái ấn chứng cho thấy rằng chúng ta đã tin nhận Chúa, và sau khi tin nhận Ngài rồi thì Ngài ban cho Đức Thánh Linh, đó là Ngài hà sanh khí. 성령이 이 안에 들어오면 나도 모르게 예수를 말하기 시작하는 거예요. Và khi Đức Thánh Linh đã thực sự đến cho chúng ta rồi thì một cách vô thức chúng ta sẽ tự nhiên luôn luôn nói về Ngài. 그 사람이 예수의 증인입니다. Và có thấy những con người này đã trở thành chứng nhân cho Ngài. 여러분 성령 받기를 원하십니까? Chúng ta có muốn nhận lãnh Đức Thánh Linh không ạ? 성령 받기 원하시면 아멘. Nếu chúng ta muốn, chúng ta amen ạ. 성령 받기 원하면 두 손 들고 아멘. Nếu chúng ta muốn nhận lãnh Đức Thánh Linh thì giơ hai tay và amen ạ. 그렇다면 지금부터 제가 말씀드리는 말씀을 잘 기억하셔야 합니다. Và nếu như quý vị muốn đón nhận Đức Thánh Linh thì hãy nghe kỹ những điều mà tôi sắp nói.
어떻게 성령을 받는지 구체적으로 성경이 말씀하고 Kinh 있습니다. Thánh cũng ghi lại rất là rõ làm thế nào để chúng ta đón nhận được Đức Thánh Linh. 누가복음 11장 13절 말씀입니다. Luca, 누가복음 11장 13절 Trang, 말씀. Luca đoạn 11 câu 13. 우리 같이 한 목소리로 읽겠습니다. Luca đoạn 11 câu 13. Chúng ta sẽ cùng đọc chung với nhau câu này. 읽으세요. Rồi chúng ta có chưa ạ? Chúng ta cùng khởi sự. Vậy Vậy nếu nếu các ngươi là người xấu, còn biết cho con cái mình vật tốt thay, huống chi cha các ngươi ở trên trời lại chẳng ban Đức Thánh Linh cho người xin Ngài sao? 악한 나쁜 세상에서 나쁜 부모님이라도 자식이 뭘 달라 그러면 좋은 걸 줍니다. Ngay cả những cái người cha người mẹ trên đất này được xem là xấu, còn biết cho con cái mình những điều tốt nhất. 하늘에 계신 우리 좋은 아버지 하나님은 자녀된 우리가 성령을 구하면 성령을 주신다는 거예요. Huống chi Đức Chúa Trời là cha chúng ta lại không ban cho Đức Thánh Linh chúng ta khi mà chúng ta xin Ngài hay sao? 성령을 구한다는 것은 기도하는 거예요. Vậy thì khi Kinh Thánh ghi lại là xin Ngài có nghĩa là nói đến sự cầu nguyện của chúng ta. 기도해야 합니다. Có nghĩa là chúng ta phải cầu nguyện. 사도행전 1장에 예수님의 말씀을 듣고 제자들이 열흘 동안 기도를 했어요. Vậy thì khi mà Chúa Giêsu phán là hãy chờ đợi, Đức Thánh Linh thì họ đã chờ đợi. 몇 날이 있으면 성령이 임할 거니까 기다려라 그랬는데 Chúa bảo là phải chờ. 제자들은 오로지 기도하기를 힘썼다 이렇게 말씀하셨어요. Vậy thì Kinh Thánh ghi lại là họ chỉ tập trung lại và họ dốc lòng để cầu nguyện và chờ đợi. 그냥 막연히 가만히 눈 감고 기다리는 게 아니고요. Họ không phải là ngồi im nhắm mắt và chờ. 오로지 기도하기를 힘썼다고 말씀하셨어요. Nhưng mà họ lại dùng hết cả sức lực của họ để tập trung để cầu nguyện và chờ đợi. 죽기 살기로 기도했다는 Có 뜻이에요. nghĩa là giống như đây là cái chuyện sống chết vậy đó. 내가 성령을 받지 않는 것은 나는 죽는 거와 마찬가지야. Giống như là Chúa ơi, lần này mà con không nhận lại 나 Đức Thánh Linh là 성령으로 con sẽ chết. 충만 받고야 말 거야. Có nghĩa là lần này nhất định là con bắt 그런 buộc phải nhận lại Đức Thánh 간절한 Linh. 마음으로 기도했다는 거예요. Hoặc là có hoặc là không, con sẽ chết. 저와 여러분이 기도할 때에 Vậy thì khi tôi và quý vị cầu nguyện, 하나님은 성령을 줄 줄 믿습니다. thì tôi tin chắc rằng Đức Chúa Trời Ngài đấng sẽ ban Đức Thánh Linh cho chúng ta. 예수님이 이제 약속하신 대로 그렇게 기도하고 베드로가 성령 충만 받았어요. Vậy thì cứ theo như lời Chúa Giêsu đã phán thì lúc đó Phi-rơ đã nhận lãnh được Đức Thánh Linh. 예루살렘 사람들한테 막 설교를 Ông bắt 하면서 đầu đi khắp Jerusalem để giảng dạy. 하나님이 하나님 아들 예수님을 보낸 건데 너희가 십자가에 못 박아 죽인 거라고 그들의 죄를 지적해 주셔서요. Ông bắt đầu nói rằng là Chúa Giêsu thật là con của Đức Chúa Trời đấng Christ mà các ngươi đã đóng đinh đấy. 이 사람들이 자기 죄를 깨닫고 그럼 우리는 어찌하면 좋겠느냐고 막 울며 애원했습니다. Và họ đã bắt đầu khóc và ăn năn khi mà nghe được cái lời này của Phi-rơ. 그때 베드로가 이렇게 말씀합니다. Đó là Phi-rơ đã nói rằng 너희가 회개하여 các ngươi hãy ăn năn 각각 예수 그리스도 이름으로 세례를 받고 và mỗi người trong các ngươi phải nhân danh Chúa Giêsu Christ mà chịu phép báp têm 제 사함을 받으라. để được tha tội mình. 그리하면 성령을 선물로 받으리라. Thì các ngươi sẽ nhận lãnh được món quà là Đức Thánh Linh. 너희가 예수 이름으로 세례를 받고 Thì 제 các ngươi 사함을 sẽ nhận 받으라. lãnh được Đức Thánh Linh và nhận được sự tha tội. 그러면 성령을 선물로 받으리라. Và ông khuyên là hãy đón nhận Đức Thánh Linh như là một món quà. 그 바로 앞에 회개하여라는 말이 있습니다. Và đặc biệt là trước hết là hãy ăn năn. 회개는 여러분 무엇입니까? Ăn năn ở đây có nghĩa là gì ạ? 나 도둑질하고 속이고 이런 죄를 고백하는 게 회개입니까? Ăn năn có phải đơn giản chỉ là nói ra cái tội lỗi, cái sai lầm của mình không? 물론 그것도 죄를 회개해야 Thì dĩ nhiên cái đó 되니까. cũng là ăn năn tội đấy. 진짜 회개할 죄는 뭘까요? Nhưng mà cái sự ăn năn thật ở đây là gì? 하나님과 관계하지 않고 내가 주인 되어서 살아간 게 그게 가장 큰 죄입니다. Cái tội lỗi lớn nhất ở đây chính là chúng ta đã chối bỏ mối liên hệ với Đức Chúa Trời. Chúng ta đang muốn sống theo ý của mình. 예수 믿는다 하면서도 하나님을 의지하지 않고 내 생각대로 내 판단대로 내 방식대로 해버리는 게 죄예요. Mặc dù chúng ta đã tin Chúa rồi nhưng mà chúng ta không nhờ cậy Ngài, không nương cậy Ngài, chỉ sống theo cái suy nghĩ, cái tham muốn, cái dục vọng của cá nhân mình thì đó là tội. 하나님을 인정하지 않고 Chúng ta không công nhận Đức Chúa Trời. 내 인생을 내 것인장 생각하고 Chúng 사는 ta nghĩ rằng 죄를 cuộc sống mình là thuộc về mình 회개하는 거. quyết định.
그것이 가장 큰 죄입니다. Và khi mình biết rằng điều đó là tội lỗi và mình ăn năn thì đó chính là sự ăn năn chân thật nhất. 오늘 시간 저와 여러분의 삶을 한번 잠깐 돌이켜 보는 시간 됐으면 Tôi 좋겠습니다. mong thời gian này chính là thời gian mà chúng ta sẽ nhìn nhận lại đời sống của mình. 하나님 분명히 우리에게 예수님 보내주셨고 Bởi vì chúng ta mà Đức Chúa Trời đã sai Chúa Giêsu đến, 십자가의 죽으심으로 죄도 사해 주셨고 Người đã phải chết để chúng ta được tha tội. 부활하심으로 하나님 은혜 보좌 앞에 나아가는 의로움도 Người đã 주셨어요. phục sinh để chúng ta phục hồi lại tư cách để chúng ta đến trước mặt Đức Chúa Trời. 여러분이 예수 이름으로 기도하면 무엇인지 주신다고 Và Ngài 약속하셨어요. đã hứa với chúng ta rằng hễ nhân danh Ngài cầu xin bất kỳ điều gì thì Ngài sẽ làm cho. 특별히 성령을 구하면 주신다고 Không chỉ 약속하셨습니다. vậy thôi mà Ngài cũng sẽ hứa ban Đức Thánh Linh cho chúng ta như là một món quà. 근데 그 전에 먼저 회개할 것을 회개해야 한다는 Nhưng 거예요. điều chúng ta cần phải làm đầu tiên đó là hãy nhìn lại bản thân mình và ăn năn. 오늘 시간에 한 5분 동안만 오늘 이 말씀을 붙들고 같이 기도했으면 좋겠습니다. Tôi mong là chúng ta sẽ dành ra 5 phút thôi để chúng ta nhìn lại bản thân mình, để chúng ta ăn năn với Ngài. 우리 같이 이 시간 간절한 마음으로 주의 이름을 3번 부르고 오늘 말씀의 내게 이루어지기를 원한다고 Và bây giờ chúng ta sẽ ở trong sự cầu nguyện, chúng ta hãy kêu gào cùng với Ngài và chúng ta gọi Chúa ơi 3 lần mà chúng ta ở trong sự cầu nguyện để ăn năn với Chúa của chúng ta. 우리 모두에게 성령을 충만하게 주시라고 Xin Đức Thánh Linh Ngài chủ quản trong đời sống của chúng ta. 우리 주여 삼창 뜨기 한번 하고 Tôi mời hết 기도합시다. thảy quý vị đồng đứng lên, chúng ta sẽ cùng gọi Chúa ơi 3 lần mà chúng ta cầu nguyện. 주여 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 살아계신 하나님